Cho dù gặp bất lợi vì số lượng người mẫu đông hơn các team khác, nhưng Super Mentor Hương Giang và các thành viên trong team đã có một chiến thắng cực kỳ thuyết phục với sản phẩm fashion video đầy sáng tạo. Chúc mừng em. Sự ra về của chiến thần Comprehensive Area Ngọc Ánh đã gây bất ngờ cho tất cả mọi người. Bên cạnh đó, tập 6 cũng nói lời chia tay với người mẫu Bảo Ngọc của team Super Mentor Lan Khuy. Càng về cuối, cuộc đua trở thành quán quân của The New Mentor càng trở nên kịch tính và cam go hơn. Các Super Mentor sẽ dẫn dắt team mình ra sao để giúp các người mẫu ngày càng tỏa sáng, và những thử thách khó khăn nào sẽ xuất hiện trong chặng đường tiếp theo của The New Mentor. Cảm ơn nhà tài trợ công nghệ và phong cách Samsung Galaxy Z Flip 5 nhập hội linh hoạt đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn Bulgari, thương hiệu trang sức cao cấp đến từ Rome, đại diện cho sự sang trọng, lộng lẫy và là biểu tượng của nghệ thuật sống theo phong cách Ý đã đồng hành cùng chương trình. Chào mừng tất cả các bạn đến với Comprehensive Area của tập 7 The New Mentor người mẫu toàn năng 2023. Ở giai đoạn 2 này, chúng ta sẽ cần phải càng ngày càng khai thác nhiều hơn cái yếu tố mentor về tư duy cũng như là cái óc quan sát và phân tích. Vậy thì cái hoạt động ngày hôm nay của Comprehensive Area là gì? Tôi sẽ bật mí sau khi giới thiệu thành phần ban giám khảo cũng như là những người sẽ tham dự với chúng ta ngày hôm nay. Xin trân trọng giới thiệu hai Super Mentor của chúng ta, Super Mentor Hồ Ngọc Hà và Super Mentor Thanh Hằng. Tôi xin được phép mời đại diện của nhãn hàng. Xin mời Miss Hoàng Song Hà, tổng giám đốc của Thiên Y Group. Các bạn hãy cho chúng tôi biết là cái cảm giác của các bạn khi bước vào đây với cái set như thế này. Thì dự đoán của các bạn là hoạt động ngày hôm nay của chúng ta là gì? Ok, xin mời Như Vân. Vì em thấy có những cái dụng cụ treo ở trên cao, thì em nghĩ là hôm nay mình sẽ có một cái gì đó hơi bay bổng. Chắc chắn là hôm nay sẽ có thử thách đu dây rồi, nhưng mà em lại là một người sợ độ cao. Thực ra là Bông đã từng chụp trong một cuộc thi rồi, và lần đấy thì Bông được là first call nha mọi người nha. Cứ thử thách gì mà liên quan đến bay rồi nhảy rồi nọ là được first call, cảm thấy hào hứng lắm. Vậy thì bây giờ xin mời chị Hoàng Song Hà, chị sẽ chia sẻ về tinh thần của thương hiệu cũng như là mong muốn của chị đạt được ở bộ ảnh này do các người mẫu của chúng tôi thực hiện. Cảm ơn anh Tiến ạ. Xin chào anh Tiến, xin chào chị Hằng và xin chào chị Hà. Thì trước tiên mình sẽ nói cho các bạn biết Thiên Ý Đường là gì. Thiên Ý Đường là một chuỗi spa dưỡng sinh và nó chuyên về việc phục vụ chăm sóc sức khỏe. Mình rất là mong muốn tất cả các bạn có thể mang lại cho Thiên Ý Đường đúng tinh thần, đó là sức khỏe và tinh thần tốt. Cảm ơn các bạn.
với Super Mentor Hồ Ngọc Hà, chị sẽ có những cái kinh nghiệm gì để giúp cho các người mẫu của chúng tôi sẽ truyền tải được thông điệp của thương hiệu tốt hơn? Ngoài cái chuyện là brand muốn gì thì việc các bạn phải thể hiện các bạn là ai nữa, thì hai cái đó nó kết hợp lại với nhau thì chắc chắn là các bạn sẽ chinh phục được những cái bức ảnh đấy. Cảm ơn Super Mentor Hồ Ngọc Hà. Với Super Mentor Thanh Hằng, bên cạnh việc là một siêu mẫu thì chị còn là một diễn viên với rất nhiều những bộ phim điện ảnh. Vậy thì cái kinh nghiệm của chị khi làm việc với cáp treo nó sẽ là gì để chị chia sẻ lại? Khi mà mình treo dây cáp á, khi mà chị quay phim á, chúng ta treo ở đây, móc vào cái đai của mình thì mình có chiều hướng là mình sẽ chúi về phía trước. Cho nên mọi người phải giữ được cái trục của mình nó thẳng lại. Là nhìn vào cái set quay này mọi người sẽ thấy là cái dòng chữ thiên ý đường nó rất là mềm mại. Có nghĩa là khi chúng ta đã chữa lành và thanh lọc được cơ thể của mình thì tâm chúng ta rất là an. Và chúng ta phải tiết chế được cái cảm xúc lo sợ độ cao đó và trình diễn ra bên ngoài, đó là một sự nhẹ nhàng bay bổng an yên. Tôi muốn hỏi là ở đây các người mẫu của mình ai chưa từng làm New Mentor trong bất kỳ tập nào? Xin mời giơ tay ạ. Vậy thì Kim Nhung, bạn sẽ là New Mentor để chỉ đạo cho Super Mentor Thanh Hằng tạo dáng trên không dưới sự giám sát của Super Mentor Hồ Ngọc Hà. Khá là áp lực tại vì mình chưa làm The New Mentor trong thử thách 9 lần nào hết. Chị Hằng là một cái người rất là khó tính và kỹ lưỡng, cho nên liệu là mình có làm tốt cái vai trò mentor không? Em, cái bộ đồ em bay cũng đẹp lắm á. Em bay với chị không? Rồi, vậy thì Trung Hiền Thanh, Dạ. em sẽ chỉ đạo anh. Chị Thanh Hằng sẽ quan sát em. Em say sẩm mặt mày luôn. Kiểu không biết là phải cho anh Tiến phải tạo dáng như thế nào luôn. Và bây giờ sẽ là phần thực hiện chụp ảnh trên không của Super Mentor Thanh Hằng, chỉ đạo người mẫu Kim Nhung, giám sát Super Mentor Hồ Ngọc Hà với sự hỗ trợ của nhiếp ảnh gia Võ Minh Toàn và ekip Cascader Quốc Thịnh. Diễn với tà váy giùm em với. Sao em? Để chị ổn định, cái đã. Em, trước khi em hỏi người ta em phải hỏi là bạn diễn của mình ổn định chưa. Khi ổn định rồi mình mới vô dáng. Này trên không mà. Ok, bình tĩnh. Chị Kim Nhung làm mentor cho một vị super mentor khác để chụp hình, chị Kim Nhung sẽ rất là áp lực. Cho em chân. Dạ đúng rồi, chân phía sau ra một chút xíu nha. Cho em cái góc mặt đẹp của chị. Mặt chị cũng nào cũng đẹp. Em cho cái dáng thôi. Dạ chân em thấy ổn rồi ạ. Rồi chị có thể là diễn với tà váy giùm em với. Đang đau lắm á, chị Hằng đang đau á. Em đếm 1, 2, 3 để photo bắt rồi chị. Ok. Hằng là như bất động nha, Hằng là như một cô búp bê nha. 1, 2. Khoan, em muốn chị nhìn vô máy hay nhìn ngoài? Dạ cho em nhìn ngoài. Ok. 1, 2, 3. Ê, chị thông báo mọi người trên đây 5 phút đau nha. Chị Hằng ơi, cho em cái ngón tay của chị á, nhẹ nhàng giống như là đang chạm tới một cái gì đó. Nhưng mà để em canh cái góc xem có đúng vô cái chữ không nha. Em đếm nha chị. Rồi chị tay chị tung tài giùm em. 1, 2, 3. Hằng không hỗ trợ nha. Ok, em muốn tay chị đưa lên vậy ha, chân chị đưa lên ha, váy chị hất làm sao. Ok, chị nghe em hoàn toàn. Thì lúc đó em sẽ biết là em làm tốt chỗ nào và khuyết điểm nào đang nằm ở đâu để mình có thể làm tốt hơn. Đang đẹp rồi thì bây giờ chỉ cần là cho nhiều cái góc mặt và nhiều biểu cảm một chút nữa. Cái dáng đó em thấy rất là đẹp rồi. Bây giờ chị cho em thêm một chút xíu góc mặt ra phía bên ngoài, hướng camera một chút xíu thôi. Ok. Dáng y chang vậy mà qua ngoài phải không? Dạ đúng rồi. Mình vươn tới quán quân phải không em? Rồi nào, cùng đếm một tấm cuối cùng trong những giây cuối cùng. 3, 2, 1. Đấy, nó sẽ đẹp hơn và đẹp nhất. Có khá hơn so với thời điểm ban đầu của Kim Nhung, nhưng mà phải cần nhiều hơn nữa nếu mà bạn muốn có một thành tích tốt ở cuộc thi này. 3, 2, 1, bắt đầu. Chúc mừng em. Anh ơi, em muốn anh Tiến hơi xoay. Em chưa hỏi thăm anh em, nãy chị Hằng dặn phải hỏi. Em thấy ok là được. Rồi anh ơi. Anh có nhớ là em 2 lần vào vòng loại với anh không? Anh nhớ. Vâng, anh coi chừng em hôm nay nhá. Em coi chừng gặp anh lần thứ 3. À dạ, thế xin lỗi. Phần mentor của chị Thanh dành cho anh Tiến rất là giải trí, rất là thư giãn. Anh thị phạm cho em một tấm mà em định làm nhá. Ok. Anh ngửa người ra cho em với. Úi rồi. Vâng, đúng rồi ạ. Wow. Đúng rồi. Ghê. Hai tay này của anh sao cầm dây hay làm gì? Một tay anh cầm dây, rồi tay anh hơi kiểu hơi cong. Như mọi người thấy đây không phải là một cái thử thách
quá khó khăn, nhưng mà cái việc mà mình cần phải làm ở đây ấy, không phải việc chụp hình nữa, đó chính là cái việc mentoring. Gần 3 phút trôi qua. Anh ơi em đếm nha. Ok. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Cái chân này của anh co vừa vừa thôi. Chân này là chân nào? Cái chân này à? Anh hơi. Ê, có cần phải đụng không em? Trái phải được mà cưng, anh biết mà. Vâng. Ê, bây giờ mình tập diễn đạt bằng ngôn ngữ đi. Chân anh nhìn em nào. Rồi ok. Hơi nhẹ cũng thôi. Phải nhìn. Vâng, tay như kiểu trong phim kiếm hiệp á. Anh đang kiểu bị vung kiếm. Gần 6 phút rồi nha, mà chưa được một tấm hình nào nha. Chết em, bây giờ em phải diễn tả sao? Lúc đấy thì Quỳnh cũng khá khó hiểu, không hiểu là chị Thanh muốn anh Tiến làm những gì. Chị Thanh chưa mentor tốt cho lắm. Rồi giờ thử chị Thanh Hằng chỉ lại nè, em mà làm ra đều được đẹp thì người ta mới nể nè. Can thì khó quá. Không, cái người ta đang là dưỡng sinh mà. Chị hơi quay nghiêng một chút đi à. Qua bên phải, bên đây. Rồi. Ok rồi đó, một tấm đi. Cái tay nhẹ thôi, chạm vào tinh rồi vậy nọ. Đẹp rồi. Chứ chưởng lắm nha, không phải chưởng nha, 2, 3 nha. Rồi. 2, 3. Ôi, đẹp rồi đó. Đẹp nha. Bạn muốn làm việc và làm nghề tốt nhất, bạn phải có tư duy quan sát và tư duy phân tích, sự nghiệp của mình nó mới thăng hoa được. Nghĩa là các bạn là những người mẫu chuyên nghiệp rồi thì khi các bạn chụp hình các bạn phải dùng những từ ngữ chuyên môn trong công việc của mình để mình thể hiện cái sự chuyên nghiệp của mình cho khán giả họ coi. Còn các bạn cái chân này, cái chân kia, cái mặt lên xuống, những cái từ đó cái người bình thường người ta cũng sử dụng được. Quá trình mà các bạn chỉ đạo ấy cũng là cái quá trình mà ghi dấu ấn trong lòng khán giả và các super mentor cũng như các nhãn hàng ở đây. Các bạn sẽ đến đây nhận phong bì để rút thăm xem ngày hôm nay các bạn sẽ bắt cặp với ai và thứ tự của các bạn là thứ tự số mấy. Trời ơi. Ủa? Không cùng gu. Thấy không cùng gu rồi. Nhưng mà thôi không sao, bốc. Quân tử, có chơi có chịu. Và bây giờ mỗi cặp các bạn sẽ có 15 phút để thực hiện hoạt động photoshoot này. Thời gian để mà thay dây cáp chúng tôi sẽ bấm dừng đồng hồ lại. Và trong hoạt động này chúng tôi sẽ khuyến khích với ảnh gia các super mentor và nhãn hàng chỉ cho các bạn những chỗ các bạn làm chưa đúng ngay tại set quay. Bởi vì mục đích của chúng ta không phải là hơn thua ở trong cái hoạt động này. Comprehensive Area tuần này được di chuyển đến Thiên Ý Đường. Tại đây, các người mẫu sẽ tiếp tục bắt gặp ngẫu nhiên và mentoring lẫn nhau để thực hiện bộ ảnh mang tên The Ethereality nằm trong bộ sưu tập The Legacy of the New Mentor. Không những thế, các người mẫu còn phải thể hiện kỹ năng diễn xuất cũng như vượt qua những nỗi sợ của bản thân như độ cao, đau đớn khi phải treo mình trên không. Ngày hôm nay, Comprehensive Area của chúng tôi sẽ hơi đặc biệt một chút. Các người mẫu sẽ được có mặt tại đây để quan sát và rút kinh nghiệm từ những cặp thi trước. Một điều đặc biệt hơn nữa là tất cả mọi người ở hiện trường đều có quyền nhắc các bạn. Tất cả các thí sinh khác ngồi đó thì cũng là một phần gây áp lực cho cái phần thi cũng như là cái phần mentor của người leader. Và các bạn sẽ phải tỉnh táo để biết là trong rất nhiều những âm thanh đó các bạn cần phải chọn lọc làm sao để tập trung vào cái phần thể hiện của mình. Bản thân cái người mentor phải thật sự bình tĩnh, có chính kiến và tập trung cao độ vào cái công việc của mình. Cặp đầu tiên sẽ là người mẫu Đỗ Hương Giang và người mẫu Lê Thu Trang. Cái cảm xúc của em là hoàn toàn thoải mái. Từ từ thôi Giang ơi, nhìn thẳng. Đúng rồi. Đau không? Đau ạ. Đau bây giờ mình phải dáng thôi. Em nghĩ là chị Lê Thu Trang là một người có phần mentoring khá là tốt. Tay kia mềm ra. Tay còn lại ở trên với mềm. Chưa có lợi mặt nha. Lách mặt ra ngoài. Em thả cái tay, đúng rồi, thả nó ra ngoài. Khép chân vào. Cái này mà nó cúi xuống nó sẽ không đúng tinh thần của chị đâu. Ngửa ra ngoài, đúng rồi, ngửa ra. Đừng có đưa vào trong, nó là như này này. Điểm sáng nhất mà em quan sát được từ chị Trang đấy là cái sự bình tĩnh. Cùng đưa vào bên, ngửa người ra phía sau. Đúng rồi, đẹp.
em nghĩ là chị Thu Trang sẽ theo hướng một beauty queen. Tuy nhiên là khi mà lấn sang mảng model thì chị Trang cũng có những cái thế mạnh riêng. Cái váy xấu lắm Trang ơi, em phải kéo cái váy lên. Hoặc là em phải gắn thêm cái tà váy vô. Nó đang bị suông lắm. Đúng rồi, chút xíu xíu. Mình chỉ tập trung vào việc nhãn hàng nhưng mình quên mất mình cần phải sáng tạo nhiều hơn. Đúng rồi. Một cái giải đặc quánh như kìa. Chị hất tà đi. Hất. Không. Không ổn rồi. Biết sao không? Em cứ chỉ và Trang không biết là mình cái dáng nào, cái chân nào, tay nào, cái váy nào mà mình điều khiển hết. Trang chưa thể kết nối được với Giang và Giang cũng chưa thể kết nối được với Trang để có thể hiểu nhau và ăn ý nhau khi mà trên set. Cái bối cảnh ngày hôm nay nó không cho phép bọn em có cơ hội hiểu nhau nhiều hơn. Em đếm nhá anh. 1, 2, 3. Đẹp luôn. Thanh cũng có một cái lợi thế là khuôn mặt rất đẹp và rất là ăn hình. Dáng này có ảnh đẹp rồi đấy, đổi dáng cho em nhá. Cho chị xuống một tí được không? Siết chặt vào hai cái bên đùi như thế này đau lắm, chịu không nổi luôn á. 1, 2, 3. Ê Quỳnh ơi, đau quá. Thanh phải công nhận là cái sức chịu đựng của Thanh rất là kém. 2 lần sinh em bé rồi nên là sức khỏe có thể là sẽ yếu hơn. Đến lúc đi đẻ còn chịu không nổi mà phát khóc luôn á. Rồi cố nhá, cố một lần nhá. 1, 2, 3. Đẹp đấy chị ơi. Ok, Quỳnh lên đi. Em thấy ok đấy. Chưa bao giờ có cơ hội để chụp hình khi mà đứng treo trên không trung như thế nên là Quỳnh cũng cảm thấy rất là lo lắng. Quỳnh ơi, chị muốn em làm mấy cái dáng kiểu bay lên á, vươn lên á. Đúng rồi, ok. Trông chị Hằng chụp có vẻ khá là đơn giản nhưng mà khi mà mình bước vào thì nó không như mình nghĩ và rất là đau. Thử nha Quỳnh ơi. Chị đếm. Cẩn thận thở ngực kìa Quỳnh ơi. 3. Mình không nghĩ tới đến cái vấn đề là cái gót giày nó lại chĩa thẳng về phía máy chụp thì mình không biết là nên làm như thế nào. Không đẹp đâu Quỳnh ơi, không đẹp. Quay thẳng ra được không? Xoay thẳng ra xem nào. Cái này cũng sẽ được nếu biết cách tạo dáng ấy em ạ. Cái tay nhá, cái tay diễn cái tay bên dưới. Em ơi, mình ngửa là ngửa cái lưng chứ không phải ngửa cái cổ của em đâu ạ. Em xoay cái mặt về phía máy một xíu. Ôi Quỳnh ơi, không đẹp. Đừng ngửa ra quá. Đứng vậy đi. Gạt cái dây này ra để đẩy cái người mình ra đằng sau. Rồi nhìn về phía máy này, nghiêng mặt nhìn về phía máy này. Chị Thanh còn hơi thiếu cái sự quyết đoán của mình. Không biết là mình đang làm đúng hay chưa thì cái đấy là một cái điều rất quan trọng đối với một new mentor. Cái chiếc đầm của Quỳnh á, pose mà bạn quay lại sau lưng á, nó cũng có ý. Nhưng mà nếu bạn gắn thêm một cái tà để cho nó giúp nó bay, nó uyển chuyển với cái chữ ý đúng sau lưng á là nó hoàn toàn là tuyệt vời. Bạn Quỳnh làm mentor tốt hơn bạn Thanh. Thanh chưa dùng được những cái từ chuyên môn và chưa có những cái lời nói dứt khoát mà mình phải biết là mình muốn cái gì để mình quyết định. Đừng có bánh bèo ở đây. Mình cũng cảm thấy hơi tội lỗi vì mình chưa có làm tròn cái trách nhiệm lúc đấy. Nhưng có vẻ như Thanh được những bức hình đẹp bởi Quỳnh. Đó, và bộ đồ nữa thì cái này có phải là may mắn không? Đúng không? Là sao? Nhưng mà Quỳnh cũng có hình đẹp mà. Rồi, xử lý cái tà giúp em nha. Rồi, 1, 2, 3. Trời ơi, action nha. Xuống một cái cảm giác nó bị hững ấy. Đau á. Nhưng mà đẹp. Anh bấm liên tục 2 cái, khi nào em 2, 3 anh bấm liên tục 2 cái. Em chỉ cần lấy một thôi. Làm sao mà nhiếp ảnh đi theo kịp được. Chị không có cần lên nữa. Quay lại thôi. My và Bùi Tường Vân đã trải qua cái hoạt động giống như vậy ở tập trước, cũng bắt cặp với nhau. Ngày hôm nay tụi mình muốn chứng minh rằng là không phải là tụi mình không thể làm được, nên tụi mình rất là cố gắng hết sức có thể. 2, 3. Anh chậm hơn em một nhịp nha anh Toàn. Quay lại giúp em nhé. Tại vì cáp nó sẽ quay chậm. 2, 3. Bùi Tường Vân đã làm việc tốt hơn rất là nhiều, cái năng lượng của cô ấy đã quay trở lại. Ngày hôm nay chỉ cần nhìn cô ấy thôi là mình thấy chị thích cái năng lượng bình thường này của em. Rồi tay lên kiểu như này này, tay kiểu hơi yoga một chút. Mặt xuống Vân ơi.
Mặt cao quá. Mentoring làm sao điều khiển được cáp treo rồi giúp cho Tường Vân có được một cái shoot hình đẹp. Cái việc đó mới là cái việc khó. Cái tay của em hoặc là như thế này, hoặc là như thế này. Đưa người ra một xíu. Được đó. Được rồi, được đẹp, rồi. đẹp đó. Cả My cả Bùi Tường Vân đều đã có những cái tấm hình an toàn. Thì hy vọng ban giám khảo sẽ nhận thấy được cái sự nỗ lực của team của My. Chị thấy hai bạn này có một cái sự kết hợp rất ăn ý nha. Hiểu được đối phương của mình, nắm bắt rất là nhanh và xử lý cũng rất là nhanh. Trà My nha, chị nhìn thấy ánh mắt của em có năng lượng lắm. Em điều khiển và em giúp cho Vân có những bức hình đẹp luôn. Tới tập 7 ngày hôm nay, rõ ràng nhìn thấy được cái sự tiến triển của hai em. Cảm thấy niềm tự hào tại vì lần trước đó My được nhận phản hồi là năng lượng không tốt. Ngày hôm nay My sẽ muốn fix ngay tất cả những cái lỗi để cho mọi người thấy là My đã tốt hơn, đã sửa ngay những cái lỗi của mình ngay lập tức. Rồi, ánh mắt nha, tươi, nhẹ nhàng thôi. Em đếm anh bấm giùm em nha. 3, 2, 1. Cái chân của em lên được không? 3, 2, 1 lên. Đúng rồi, chị đếm nha. 3, 2, 1. Mình lại là thí sinh duy nhất là mặc quần. Mình cảm thấy đây cũng là một cái trở ngại của mình. Rồi, đổi dáng chị cái dáng ngửa nha. Nhung và Phương Nguyễn thi á, là có trùng ý tưởng với lại những cái cặp đôi thi phía trước. Cho nên là Nhung và Phương thay đổi liên tục luôn, cho nó ra những pose khác nhau. Chị đếm đi chị. 3, 2, 1. Mình tưởng tượng trong đầu ra thực tế nó khác quá. Không được khác. Lên đó nó đung đưa rồi gió rồi mọi thứ nó mới tác động. Bây giờ em muốn chị tạo một cái dáng mà kiểu ngồi thiền á. Nhưng mà nếu mà ở trên đấy sẽ khó, em nghĩ là chị tạo dáng ở dưới trước. Chị Khoan từ từ, phải có một người kéo lên cái gì cả. Ok, phụ. Chị cái dáng này chị phải gồng cơ kho á. Nhung cảm giác có một chút thiền định ở trong đó, cho nên Nhung chọn cái dáng là thiền. Và cái dáng đó thực sự là mình nghĩ nó dễ, nhưng mà thực sự nó không dễ khi mà lên đu trên cái cáp như vậy. Thật ra khó lắm á. Đưa cao lên. Bởi vì hầu hết mọi người đã sử dụng rất nhiều dáng động rồi, thế nên là mình sử dụng những dáng tĩnh trước sẽ là một cái điểm mà khác biệt với mọi người. Nhung dùng một cái lực rất là mạnh để mình hít lên, để cho mà cái chân của mình nó có thể lên được trên theo cái ý mà Nhung mong muốn. Đừng hất lên cao quá, đúng rồi. Bắt đầu đi, chụp luôn đi. Đúng rồi, giơ tay, đúng rồi. Biểu cảm thư thái, đúng rồi. Đúng rồi. Có lên. Đúng rồi, tay đặt đùi cũng được. Nhung cảm thấy rất là đã cho cái phần thi của mình. Chị thấy là hai em đã có những bức hình rất là đẹp. Sẽ phải dành lời khen cho Phương Nguyễn. Hôm nay Phương Nguyễn quá nhiệt tình ở trên set cùng với cả Kim Nhung. Nhung biết sao không? Cái cảm giác của anh về em á, nó khác rồi. Em đã thay đổi. Và ngày hôm nay em giữ được cái sự thay đổi đó. Điểm chung của Nhung và Phương á, thì là chưa được làm The New Mentor. Cho nên là Nhung với Phương cũng rất là cố gắng phấn đấu để mà những tập về sau là mình sẽ trở thành The New Mentor. Tay ra ngoài. Đây, như kiểu bông hoa ấy. Đây là một đề bài rất là khó. Châu vẫn đang phải phân tích ra xem mình nên làm thế nào. Em nghĩ để chân co sau thì đúng rồi. Và duỗi cái chân thẳng ra thật dài, đúng rồi. Thế thì đếm nhanh còn người ta mỏi, hiểu không? 1, 2, 3. Qua dáng khác đi. Ok, mình qua dáng khác. Hai tay để như này. Quay mình. Và mặt hướng nhìn ra chữ thiên ý. 2, 3. Đến thời điểm này, mọi người cần Như Vân phải bứt phá nhiều hơn. Mọi người muốn mình làm nhiều hơn như vậy nữa. Đó cũng là một cái tốt cho mình. Vân, cầm cái chân. Cầm chân lên. Ôi dồi ôi. Hold on. Được không ạ? Nhắm mắt thư giãn. 1, 2, 3. Đẹp rồi. Làm cái dáng chắc trước, sau đó mới bảo nhiếp ảnh chụp. Thế nên là cái số lượng ảnh cho ra cũng khá là ít. Bây giờ Châu, chị muốn em tung tay bên này. Tung mạnh nha, khi em tung phải có lực lên thế này chứ không phải tung bằng cái cổ tay. Tung bằng cả cánh tay luôn. Kẹp cái này lại. 2, 3. Được. Cho em xuống một tí được không? Cho em xuống. Còn 1 phút 45 giây. Ok, được rồi, lên tiếp. Thằng chân lên nổi không? Lên. Tay dưới có thể dày cũng được, hoặc là như vậy. Đụng chạm trên mặt.
Ok, cúi mặt xuống tí xíu, cúi mặt xuống tí xíu. Rồi. 1 Đếm đi. 1 2 3. Rất là vui từ tập 1 cho đến bây giờ, bởi vì là thể hiện được cái tinh thần đoàn kết của những người không phải là đồng đội của nhau. Mình gạt hết cái sự hơn thua qua một bên, giống như bông chuẩn đó, set nào cũng vào giúp mọi người. Cảm ơn mọi người. Như Vân làm rất tốt, kể cả khi em tạo những cái biểu cảm high fashion nhưng mà anh vẫn cảm thấy có cái sự thoải mái. Nó hoàn toàn khác với Như Vân của ngày đầu. Chúc mừng em. Anh cũng đã thay đổi rất nhiều so với những tập trước. Đối với Lâm Châu, hôm nay anh đánh giá cao cái kỹ năng mentor của em. Các bạn rất là từ tốn, các bạn hợp tác với nhau nó qua lại nó rất là nhịp nhàng. Có những cái ngày mệt mỏi mà cũng đã nghĩ là chắc là lần đầu tiên cũng là lần cuối cùng mình đi làm thí sinh quá. Nhưng sau đó Vân có nói với các bạn là nếu mà thi như thế này thì chắc Vân sẽ thi thêm. Mai ơi, bạn sẵn sàng lên dáng, bạn vươn cái mặt bạn lên một tí xíu luôn ha. Anh bấm máy trong lúc Mai lên giúp em luôn nha. Rồi 3, 2, 1 cáp lên ạ. Đúng rồi, thử vào dáng Mai ơi. Chiến lược của team Mai và Kim Phương đó chính là đầu tiên cho nhãn hàng được những cái shoot mà họ mong muốn và hài lòng, để có thể cho mình sự tự do sáng tạo vào những phút sau đó. Cái tay đừng bám vào cáp, ngửa nè, cảm giác đang vuốt. Nhìn xuống cái đường tay bên này theo nào. Đúng rồi. Hôm nay bọn mình có được cái cơ hội là được ngồi ngay trong set để quan sát. Nó cũng là một cái lợi thế khi bọn mình không thi quá đầu và không thi quá cuối. Cái cáp treo nó không làm Mai đau bằng các bạn ốm người đâu. Vì cáp treo mà khi mà bó vào cái phần hông này mà không có da, có thịt á, thì nó sẽ cạ vào xương nhiều. Còn với Mai thì rất là êm. Tay xuống, một tay ở dưới, một tay ở trên này. Đúng rồi. Cái tay kia cầm chân luôn đi. Ây ơi, hót nhảy được không? Lên liền, nhanh lên, kiểu cái dáng này khó. 3. Lúc đầu là Mai Ngô không đồng ý cái việc mà mình vượt qua giới hạn của nhãn hàng mong muốn đâu. Nhưng mà mình vẫn muốn thử ra thì thấy cái nguồn năng lượng của mình nó hừng hực. 2, mặt mềm nha. 3. Đẹp quá. Thỏa mãn chưa? Mọi người có thể thấy cái năng lượng, cái sự hừng hực đó trong các hoạt động của hai đứa mình là đúng không? Mở mắt nhìn thẳng cam, thư thái nha, bay lên. 3, 2, 1, lên. Ý tưởng hay đấy em. Mai để rất rõ cảm xúc của nhãn hàng mong muốn điều gì và muốn truyền tải thông điệp gì. Đẹp đó, nhưng mà cái cổ thả lỏng. Lên. Ngoài những cái tên nổi trội như Mai Ngô hay chị Như Vân ra thì bây giờ mình đã bắt đầu chú ý đến Kim Phương. Vừa mới lên thôi là đã có hình, lựa chọn an toàn, nhưng các vị ban giám khảo muốn nhiều hơn thế nữa. Phương có thể lộn lại như thế này không? Rất khó nha. Đá chân, ngã người, bẻ cái lưng, cong ơi là cong. Đúng rồi. Đúng rồi, đúng rồi. Yeah. Rồi, chị chuẩn ra đi. 3, 2, 1. Được không vậy? Trời ơi. Chưa được. Lại. Đau quá hả? Một cái thôi, cố lên. 3, 2, 1 để đời cho Phương. Không ngã đâu, đừng không ngã đâu. Đúng chưa? 3, không ngã đâu. Rồi cho bạn xuống giùm em đi anh ơi. Khi mà hoàn thành xong thì thật sự đó là cái cảm giác nó đã, mà từ tập 2 tới giờ mình mới có được cái cảm giác này. Từ đầu đến giờ thì chị đã rất là hồi hộp rồi, nhưng mà cái cảm xúc của chị thật sự luôn là rất là đã khi mà chị được nhìn thấy hai em trình diễn. Cảm ơn chị, em cảm ơn anh chị rất nhiều đã hỗ trợ em. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Cảm ơn chị Bông Chuẩn, cảm ơn photo và cảm ơn Cascader ạ. Đối với anh thì hôm nay Kim Phương thay đổi từ trong ra ngoài. Em lên set, em mở miệng ra nói mấy câu đầu là anh thấy em đã có cái sự thay đổi. Mình thấy ở lần này Kim Phương rất là ok về cái việc diễn đạt và những cái mong muốn để mà thay đổi để có được cái xuất hình tốt hơn. Từ tập trước thì Phương là người được anh Tiến trao cho cái cơ hội để quay lại thể hiện bản thân một lần nữa, thì không để cho anh Tiến và các vị super mentor cũng như ban giám khảo thất vọng. Nhưng mà nghĩ các bạn đôi khi cũng có những cái ý tưởng táo bạo nhưng mà các bạn không dám làm. Đi vào một cái cuộc đua buộc mình phải có những cái sự táo bạo, mình chấp nhận những cái rủi ro nhưng mình sẽ khác biệt thì người ta mới nhớ tới mình. Và mình nghĩ rằng
sắp tới mình nên có những buổi như thế này, được lắng nghe, được động viên, được góp ý trực tiếp ở trên set để mình có thể chỉnh ngay để có được một cái kết quả tốt. Chị Bông ơi, tức là bây giờ em muốn chị là nghe cảm cái nhạc xong rồi chị làm theo kiểu. Rồi bây giờ anh bấm giờ trước nè, khoan Cao Ngân, bây giờ anh sẽ bắt đầu bấm giờ và em sẽ tự sử dụng thời gian này nhé. Và 15 phút của các bạn bắt đầu. Tức là em muốn chị là nghe nhạc trước, tại vì cái bối cảnh của mình kiểu nó rất là thư giãn. Tại vì cái nhạc nó hay lắm, mọi người đi đi. Hoang mang Hồ Quỳnh Hương. Em muốn chị feel theo nhạc xong rồi chị lên từ từ á, kiểu như là mình diễn từ dưới diễn lên luôn. Lên từ từ là mình diễn luôn, là khi mà dứt nhạc cái là chị feel theo từ từ cho em, chậm thôi, không cần nhanh. Chị bắt đầu chị chuyển động nhẹ nhẹ người của chị, quay qua quay lại á. Quay qua đâu, chân trái hay chân phải, phải rõ chứ. Chị quay qua hai hướng luôn, chị chuyển động từ từ qua lại như nè. Cái chân chị chéo cho em chút được không? Trời đất ơi, hai chân lận chân nào. Cái ý tưởng thì Ngân có nhưng mà Ngân không có truyền đạt được hết để chị Bông hiểu. Chỉ cần mình nói thôi là Cao Ngân sẽ hiểu. Nhưng mà Cao Ngân nói mình có hiểu không thì đó mới là một câu chuyện. Nè, rồi duỗi cái chân nha. Nhưng mà như này chị sẽ không có thế, chị sẽ bị đổ ra đằng trước như này này. Thì em sẽ quay qua đây thì sẽ có thế khác nữa, chị hiểu không? Okay. Ý em là em không có đứng đây quay được thì chị chủ động giùm em á. Như này á. Cũng xin là xương khớp kêu rắc rắc nha. Đang chạy thoát ra khỏi Cao Ngân. Thôi không được rồi, chị úp xuống đây. Thì khi mà Ngân không nói được thì Ngân sẽ hành động. Chị biết cái thái này không? Yoga hả? Cái thái này, đúng rồi. Thật luôn á hả em? Nhưng mà em thấy nó hài thật. Hài nha. Vậy nè, chị nghe nhạc chị đưa ra từ từ vậy nè. Đừng kêu chị hút người nhiều quá. Ok, hiểu không? Tay được chưa ạ? Tay được chưa? Tay dáng đi em ơi, được đâu. Mà chị dung gì? Chị thử upside down cho em. Upside down? Ngân là nói Bông không hiểu Ngân muốn gì luôn, thật sự. Là upside down. Sao mà lộ? Thôi chị thử thôi, nếu mà không được thì mình bỏ qua. Nếu như mà tập này chị Bông không được vào top 3 đó thì chị Bông thông cảm bỏ qua cho em Út nha. Không nên chỉ mong rồi chứ ý em ơi. Cứ chụp lên khung thử đi. Xoay lại dùm em được không ạ? Xoay bên kia này. Xoay hơi lệch một tí chắc. Xoay, đúng rồi. Người chị Bông hơi nhỏ nên là cái dáng đó nhiều khi nó cũng không ra. Một. Rồi đúng. Mình không biết partner của mình đang ở đâu. Ui Cao Ngân ơi, em đang ở đâu đấy? Đâu đấy? Xuống luôn không ạ? Có sao không? Có sao không? Hạ xuống. Ok, em đặt upside down cho, chúng mình thử. Ok. Ngân muốn cái điều đó, mình nghĩ là Ngân có thể làm được, cho nên là mình đã để Ngân làm. Rồi, được chưa? Được không? Giữ đi, chị giữ cho. Anh ơi, xoay cho em xin cái cáp. Phải làm một cái gì đó nó khác biệt với mọi người nhưng phải đẹp, phải có hình. Chứ đừng có móc vào cáp. Kệ, xước chân không sao chị. Chị xin lỗi, chị nhầm bên rồi. Xoay lại cái cáp giúp em bên này với ạ. Tất cả các bạn túm lại để hỗ trợ mình á. Cảm động dã man. Hãy cái tay qua đây, chạy cái tay qua đây. Từ từ, cái chân ổn đã, cái vai mình hãy thả xuống. Cái đầu đừng có ngửa về phía sau kia, em sẽ mất em. Được không? Đó, ok. Rồi. 2, 3. Tung. Đẹp. Ngân ơi, mặt đang giữ nguyên được nha. Ok, có ảnh rồi đấy em ơi. Đỡ bạn. Ngân đã làm được. Nó thật sự quá sáng tạo, rất sáng tạo và không ai nghĩ đến. Thì Ngân đã làm được thử thách của mình thôi. Còn về phần mà hướng dẫn cho chị Bông chưa được tốt lắm. Chị Song Hà có kêu là đổi cho bạn Bông lên đi tại chưa có hình. Đang đẹp. 2, 3. Ráng nâng chân lên. Đó, đúng rồi. Hết giờ nha. May mắn là mình có một bức hình cuối cùng ở trong cỗ máy đó mà mình xin thêm, thật sự lúc đấy là hết giờ rồi. 2, 3. Rồi, Ok. Khi mà chị Bông có một tấm hình rồi Ngân mới kiểu là có hình rồi. có hình không? Ok. Tấm cuối. Tấm cuối à? Trước tiên là chị sẽ chúc mừng Cao Ngân khi mà em có một người bạn, người đối tác chọn cho em một cái giải pháp rất an toàn
mà em có một cái tấm hình nó fake luôn, nó đẹp luôn. Thì chị chúc mừng em khi em có Bông Trần bên cạnh. Cảm ơn mọi người. Lúc tổ chức cái cuộc thi này á, điều anh sợ là sợ không có ai tham gia. Cái tới lúc mà các bạn đăng ký tham gia, và cho tới hiện tại, cái điều anh sợ nhất đó chính là sợ làm các bạn thất vọng. Chị cũng khóc rồi. Em biết sao không? Anh thấy anh ở trong em, nhiều khi chỉ cần người ta tin mình một lần. Ở Bông á, chị nhìn thấy được cái sự tôn trọng đối với người đồng hành cùng với mình. Tuy là em biết là cái dáng đó nó không thực sự hiệu quả, nhưng em cũng rất tôn trọng. Ngân cũng quý chị Bông á. Chị Bông rất là hỗ trợ Ngân như là chỉ dạy luôn á. Ngân mong muốn nhưng Ngân chưa hiểu được Bông làm như thế là có phù hợp hay không, và cái bức hình này nó có đẹp với tổng thể hay không. Em chạy đi chạy lại nhiều quá mà em quên nhìn và mang tới cái hiệu quả cho Bông. Nhưng mà chị lại thấy được cái sự quyết tâm khủng khiếp từ em. Với mỗi cái cơ hội mà Ngân được ở lại chương trình lâu hơn, là em chỉ muốn chứng minh cho những người yêu thương của em thấy là em sẽ chơi hết mình và chiến hết mình. Teamwork của hai bạn cộng với những người mẫu ở đây hỗ trợ với nhau tạo thành một cái tổng thể tốt. Nó giống như là một cái năng lượng tích cực nhất cho mọi người, cho khán giả được xem. Thì cảm ơn. Kiểu Ngân là người mẫu nha mọi người, không phải là diễn viên hài đâu nha. Tôi là người mẫu. Trước khi đến với phần nhận xét và đánh giá đến từ ban giám khảo, chúng ta cùng xem qua những bức ảnh mà các người mẫu của chúng tôi đã chọn. Xin mời hình ảnh của cặp đôi đầu tiên, Đỗ Hương Giang và Lê Thu Trang, Chúng Huyền Thanh và Thúy Quỳnh, Trà My, Tường Vân, Mai Ngô, Kim Phương, Chloe Phương Nguyễn và Kim Nhung, Cao Ngân và Phong Chuẩn, Như Vân và Lâm Châu. Và bây giờ sẽ là phần nhận xét đầu tiên đến từ nhãn hàng. Xin mời giám khảo Hoàng Song Hà. Trước tiên thì chúc mừng tất cả các bạn đã hoàn thành xong phần thi của mình. Trong quá trình chụp mình thấy rằng là mỗi cặp đôi các bạn đều có những chiếc ảnh đẹp. Tuy nhiên rằng ở đây mình cũng phải chia buồn với các bạn rằng mình thấy một số bạn đã chọn sai ảnh. Không phải là ảnh mà mình đã nhìn thấy ở trên cái set chụp. Ở cặp đầu tiên thì mình nghĩ rằng là các bạn là những người thi đầu tiên thì bao giờ cũng sẽ có cái tâm lý không được tốt và cũng không có nhiều kinh nghiệm bằng những cái bạn sau. Thì là hai bạn thi đầu tiên thì mình thấy là chất lượng không được như mình mong muốn. Và một lần nữa mình rất là tự hào, cảm thấy rất là vui khi mà gần như là tất cả các bạn đã cố gắng hết sức thể hiện được tinh thần của nhãn hàng mong muốn. Chúc mừng các bạn. Các bạn có hài lòng khi xem lại những bức ảnh này không? Hài lòng. Nhưng mà nếu được làm lại thì kiểu gì cũng phải làm tốt hơn đúng không? Quỳnh cũng hơi tiếc về cái phần chụp hình của Quỳnh ngày hôm nay khi mà đã không kịp thêm những cái phụ kiện bên ngoài vào để bức hình có thể trở nên đẹp hơn. Các bạn ở đây đa phần đều có những tấm hình nó ổn, an toàn. Nhưng sau khi an toàn chúng ta phải sáng tạo. Chính là sáng tạo mới dẫn chúng ta đến khác biệt. Và đồng ý là treo trên dây cáp không phải ai nó cũng quen. Chúng ta có nhiều cảm giác chúng ta phải khống chế. Khi mà các bạn rèn luyện được á, chị nghĩ là các bạn sẽ nên khác biệt và rất là đặc biệt. Sau mỗi tập thì mình cũng sẽ rút cho mình được ra một cái kinh nghiệm để mình có thể tốt hơn ở những tập sau. Vậy thì bây giờ Tiến xin đại diện ban giám khảo để nói ra cái lựa chọn thống nhất chung. Hình ảnh của cặp số 1 Đỗ Hương Giang và Lê Thu Trang. Đây là kết quả bình chọn của cặp đôi tệ nhất ngày hôm nay. Nãy giờ mình cũng đưa ra ý kiến nhiều. Chị muốn lắng nghe ý kiến của hai bạn khi mà nhìn được cái thành phẩm của mình. Em xin được cảm ơn chị Thanh Hằng đã cho bọn em được chia sẻ những cái cảm nhận của em. Đây là bức ảnh không thuyết phục thì em xin hoàn toàn đồng ý với ý kiến của các vị ban giám khảo. Nhưng mà em chỉ có cái ý kiến của em đấy là học ra học và thi ra thi.
Nếu đã là học thì không chấm thi, và nếu đã là thi thì phải là fair play. Mình cảm thấy hơi ấm ức vì có gì đấy nó hơi sai, và mình nghĩ là sẽ tốt hơn nếu như mà mình đưa ra một lời giải thích. Ngày hôm nay bọn em thi đầu tiên, bọn em có rất nhiều bất lợi và bọn em thậm chí là không thể figure out ra cái mong muốn của nhãn hàng. Bọn em thi xong thì mọi người đã có những cái nhận xét và góp ý ngay tại chỗ, thay vì là chờ tất cả mọi người thi xong hết rồi mọi người mới có nhận xét và góp ý. Mình và Giang đều cảm nhận là nó hơi bất công một xíu. Tại sao mình là người thi đầu mà mọi người được coi, những người thi sau được rút ra kinh nghiệm? Em tin rằng tất cả những người đứng ở đây đều là những người rất là thông minh rồi, và chỉ cần quan sát thôi, không cần phải lên set cảm nhận những cái mà bọn em vừa trải qua, cũng có thể nhìn ra được là đâu là cái điểm mà mình sẽ làm và đâu là điểm mà mình không nên làm. Đã là một buổi thi thì làm sao các thí sinh được nhìn bài của nhau? Nếu như mà bọn em nhận được một đề bài đột phá lên, khác biệt lên và mới lạ lên thì chắc chắn là bọn em sẽ có những cái performance khác hoàn toàn so với những cái shoot hình ngày hôm nay của bọn em. Có lẽ là Hương Giang hơi bé cái tư duy về cái độ chín và hiểu rằng là mình khi nào mình đưa cái tôi của mình lên và khi nào mình cần phải thích nghi cùng với team, thì mình nghĩ rằng cái đấy Hương Giang cần phải trau dồi thêm. Nếu như là nói về vị trí thi ấy, thì ngay từ đầu em đã không đồng quan điểm với lại Hương Giang team em rồi. Bởi vì em là vị trí thứ 3, em cũng không có ai giúp đỡ giống như các bạn sau. Vị trí thi thứ bao nhiêu ấy, nó không có ảnh hưởng quan trọng quá nhiều đâu. Hoàn toàn phủ nhận cái quan điểm này. Làm gì có chuyện thi trước thi sau không ảnh hưởng gì. Làm gì có chuyện những nhận xét trước, những cái phê bình từ những người trước lại không có tác động đến người sau. Làm gì có chuyện như thế. Và cái bối cảnh như thế nào, em nghĩ là khi mà mình đã lớn rồi mình nên control tất cả mọi thứ. Đấy là điều mà em rất muốn đóng góp cho Hương Giang. Chị Hương Giang là một người thẳng tính, thế nên là những gì chị Hương Giang nói cảm thấy là không có sai, và nếu có sai thì cũng chỉ là đơn giản là chị Hương Giang quá thẳng tính thôi. Em cảm ơn đóng góp của chị My. Em chỉ mong muốn một lời giải thích cuối cùng. Quan điểm của em từ nãy đến giờ không phải là lời đổ lỗi hay lời phản biện, mà nó chỉ là nêu bật một cái quan điểm. Đã là học thì tất cả mọi người cùng nhau có những trải nghiệm và giúp đỡ lẫn nhau tốt lên. Còn đã là thi là phải fair play. Trước khi huấn luyện viên gửi bất cứ thí sinh nào vào vòng loại đều phải có những cái tham khảo từ cái buổi thử thách như thế này. Thế thì đây cũng là một buổi thi đối với chúng mình. Còn anh thì anh đang thấy mình hơi hiểu lầm. Hiện tại mình đang học bằng cách đánh giá và mổ xẻ, chứ hiện tại mình không có thi, cho nên anh nghĩ mình vẫn đang học ra học đấy. Mình biết, oh my god, mình bị gài rồi. Em biết không, ông trời hay lắm, ông sinh ra cái gì cũng có hai mặt của nó, được và không được, có lợi và không có lợi. Bọn em bất lợi cái này nhưng bọn em sẽ có lợi cái khác. Nếu bọn em sáng tạo và bọn em đẹp là nó đẹp à. Còn các bạn ở sau cái gì dự định đội kia lên làm mất tiêu. Và khi treo lên đấy, chúng ta không có quá nhiều sự lựa chọn cho những cái pose dáng. Người sau nó sẽ có những cái thiệt thòi khác. Có thể nghe thấy cái này, nghe thấy cái kia, nghe hồi mà không có bản lĩnh thì nó bấn loạn, không làm được gì hết. Cho nên mình không đổ thừa hoàn cảnh, mình hãy chấp lấy cơ hội. Mình có quyền nêu ra những cái quan điểm cá nhân của mình, nhưng cái quan điểm đó nó với một cái tinh thần là tích cực, không trách cứ. Từ đầu anh đã có thông báo với tất cả các bạn ngày hôm nay mình không có làm cái kết quả này nó ảnh hưởng gì tới cái việc loại trừ hay cái hoạt động chính của các bạn cả, mà nó sẽ là cái lúc mà mình cùng nhìn lại và mình cùng học. Anh biết em là một người có quan sát và nhiều khi có cảm xúc. Cái điều bất công nào đó nó giúp mình nhớ lâu hơn nhiều lắm. Thấy em khóc vậy là anh mũi lòng rồi, nhưng mà anh cảm thấy rất vui vì em đã rút ra được những cái bài học đó cho mình. Tự lên tiếng nói ra để bảo vệ quyền lợi của mình khi gặp ấm ức. Em nghĩ là đây là một tiêu chí rất quan trọng đối với một The New Men's Tour. Ok, và bây giờ thì cặp đôi Mai Ngô và Kim Phương, các bạn là top 1 ngày hôm nay. Mọi người thấy cái khả năng của mình comeback lại từ vòng loại như thế nào? Cuối cùng thì cũng leo lên được top 1. Vậy anh Tiến ơi, phần thưởng của top 1 là gì vậy anh? Các bạn còn một ít thời gian để nghỉ ngơi, để chuẩn bị cùng với chúng tôi bước vào hoạt động chính thức của Proving Area. Và nhớ, sắp tới đây, sự loại trừ sẽ diễn ra vô cùng khốc liệt. Bây giờ thì xin chào tạm biệt tất cả các bạn. Cảm ơn các vị ban giám khảo một lần nữa. Và hẹn gặp lại các bạn trong hoạt động của Proving Area. Và ngày hôm nay hoạt động của Proving Area chính là chụp hình ảnh bìa cho tạp chí L'Officiel. Và ngay kế bên tôi chính là giám đốc sáng tạo Alex Fox. Đề thi của ngày hôm nay đó là được lên trang bìa của L'Officiel, cơ hội rất lớn cho các bạn là Hàn Mỹ Nhi, không phải ai cũng có.
Xin chào anh Tiến, xin chào các Super Mentor. Tiêu chí của một bức ảnh bìa đó chính là thứ nhất là tính thẩm mỹ, thứ hai đó chính là phần nội dung được thể hiện và tạp chí muốn truyền tải đến các bạn đọc, và cuối cùng đó chính là vẻ đẹp của sản phẩm và thương hiệu đồng hành của tạp chí trong số tháng đó. Về phần nội dung, lần này mỗi team sẽ thực hiện một photoshoot lấy cảm hứng từ chủ đề nữ quyền trong những bài thơ của thi sĩ Hồ Xuân Hương. Người mẫu không chỉ quảng cáo cho nhãn hàng hay là thương mại, mà họ còn có thể truyền tải, gửi gắm những cái giá trị nghệ thuật của một đất nước. Thì Giang thấy rằng là đây là một trong những ý tưởng rất là xuất sắc. Nhãn hàng đồng hành với Lovisen lần này đó chính là thương hiệu Bulgari, cùng với những món trang sức cao cấp và xa xỉ nhất. Chưa hết, yêu cầu thử thách lần này đó chính là các new mentor có nghĩa vụ phải thuyết trình về thông điệp mà team ẩn chứa ở trong bức cover lần này, thông qua dáng pose, thông qua đạo cụ, thông qua các bố cục. Và hy vọng các Super Mentor có thể hướng dẫn, truyền đạt kinh nghiệm cho các new mentor sắp tới. Mọi người sẽ có 15 phút để tập dượt với sếp, 10 phút để thực hiện photoshoot và 5 phút để new mentor thực hiện thuyết trình. Chưa bao giờ thấy bất kỳ một cái thử thách nào trong chương trình The New Mentor mà dễ cả. Vô cùng khó. Vì hai người mẫu chiến thắng của Comprehensive Area đều là hai người mẫu thuộc team của Super Mentor Thanh Hằng. Cho nên đối với hoạt động photoshoot, team Thanh Hằng được cộng thêm 1 phút là 11 phút. Và hoạt động thuyết trình, team Thanh Hằng cũng được cộng thêm 1 phút là 6 phút. Bây giờ thì xin mời các Super Mentor gặp tôi và Alex Fox để nhận cái phong bì này. Trong phong bì trắng sẽ là bài thơ của Hồ Xuân Hương, và trong phong bì đen sẽ là bộ trang sức. Đừng phong bì tiền. Yeah. Lấy cassette đi về. Nhận cái này mệt lắm luôn á, yếu tim lắm luôn á. Dạ, xin mời Hương Giang, bài thơ của team bạn. Bài thơ của team Hương Giang ngày hôm nay là Vị Cái Quạt. Bài thơ của team Lan Khuê là Hỏi Trăng. Của Hà là Chơi Hoa. Tự Tình Một. Vậy thì xin các Super Mentor hãy bật mí cho chúng tôi biết bộ trang sức mà các bạn nhận được là gì. Xin mời Hương Giang. B0 Serpenti Mix Collection Forever Diva Stream Forever. Hay quá, đeo thì mình sẽ rành cái chữ này lắm. Và bây giờ tôi nghĩ đây cũng sẽ là phần không kém phần hồi hộp. Đó chính là rút thăm thứ tự. Và đây cũng sẽ là thứ tự tập dượt với sếp. Ai à. Hả gì đó? Gì chưa mà. Nghe hay da từ số. Vẫn chưa đầu tiên. Rồi. Gì vậy trời? No! Thanh Hằng luôn số 1 nha mọi người. Number. Tại vì chị là number one đó chị. Cảm ơn em. Quá khủng khiếp. Vậy thì cảm ơn tất cả các Super Mentor, và bây giờ sẽ là lúc tất cả mọi người sẽ quay trở về phòng, trao lại phần đề và hướng dẫn cho các người mẫu trong team của mình. Tại Rubin Area tuần này, hai team có điểm chung cuộc thấp nhất sẽ phải gửi người mẫu vào Judgment Area. Host Dược Sĩ Tiến vẫn sẽ cứu một người mẫu. Super Mentor chiến thắng loại 2 trong số 3 người mẫu còn lại. Team có tổng điểm thứ 2 sẽ được an toàn và không phải đưa người mẫu vào vòng loại trừ. Mình đang chụp bìa cho báo L'Officiel. Mọi thứ của mình là phải nhìn vào ống kính hết. Em có thể mặt em hơi chết lên, ánh mắt của em kiểu như hơi đượm buồn nhẹ, nhưng trong đó vẫn có sự quyết liệt và cái mong muốn mình hạnh phúc, vươn người lên. L'Officiel được ví như một kinh thánh thời trang đích thực của làng thời trang thế giới. Nó xuất hiện
cách đây hơn 100 năm rồi. Với Phương Lò Phi-sen là một cái tạp chí thời trang rất là danh giá và có giá trị. Nó sẽ phải thấp xuống ở trên đầu, kia trên đầu chị. Đúng rồi. Chị sẽ nhìn thẳng, chị hơi lắc người. Lắc người gì? Chị hơi lắc người, nhìn thẳng vào ống kính ha. Thì nói thật là khi nghe đề bài này Bông cảm thấy cực kỳ thích thú. Và cách mà lên idea của team nó là một cái concept rất là hay. Em nhìn vào, em nhìn vô. Nhìn vô đây, em cũng vậy. Cái tay em hơi thẳng, còn cái tay của em sẽ chéo nhiều vào. Đó, đỡ cái này đúng. Đúng rồi, tự coi được đúng không? Đúng rồi, em đang coi được. Nó không có một cái điểm. Nó sẽ phải thấp xuống ở trên đầu, kia trên đầu chị. Đúng rồi. Nhìn chị Bông nhau. Rồi nhìn thẳng, cứ nhìn thẳng này. Rồi cái thần thái, cái ánh mắt của các bạn như nào? Ok, một dáng trước đi ha. Mình tính trước một cái dáng này. Rồi đến một cái dáng khác, dáng thứ hai. Cho một cái ngồi cho nó khác để cái đã khoan đã nằm nha. Đẹp á, em lắc cái đầu qua phải dựa vô. Đúng rồi, chính xác, đẹp nha. Đổ qua cái khác cho chị. Ánh mắt mình nhẹ nhàng, cảm xúc như ánh mắt mình nó quyết liệt. Khi mà mình mỏi mắt á thì mình nhắm mắt lại, xong mình mở mắt lên nó sẽ refresh trở lại. Nhung quay mặt như vậy nè. Chạm vào chân ha. Để mình đeo trang sức á, ví dụ như đeo ở đây mình có thể thấy tay, thấy nhẫn nè, thấy bông tai. Chị là chị muốn thích cái góc như vậy. Cho một cái hoa ở dưới này ạ. Rồi cho một cái hoa nhỏ bên này này. Thôi 3 cái đấy giữ nguyên đi, cho cái hồng kia cũng được. 1, 2, nhìn. Châu hơi ngửa lên tí thôi. Ngửa lên một tí rồi nhìn sâu vào. Cái tay bên này của Châu chưa ổn nha. Đặt hẳn lên hông cái váy luôn. Úp cái bàn tay xuống như đó. 1, 2, 3. Rồi hiện tại đang 3 cái này. Đó, ok, đẹp đó. Cái mà chỉ cần là mọi người khi mà tương tác với nhau không phải là tạo dáng mà nâng niu cái sản phẩm của mình nhưng vừa phải, tại nếu mà nhiều tay quá nó cũng xấu. Đấy, thế rồi. Bây giờ cái tay của Ngân đâu? Thanh ơi, vào mặt đi đã. Còn không vào được mặt là không được đâu. Mặt vô định cơ. Sẽ chụp sát như này. Ngân ơi, cái tay cảm giác nó chưa chắc. Em phải cảm giác như em ngồi xuống đất luôn. Em bằng bầu em giật tay xuống ấy. Giật cái tay Thanh xuống, cảm giác nhá. Thanh ơi, tựa hẳn vào mi mà dáng vô định cơ mà. Tại vì các bộ ảnh trước người ta có yêu cầu rằng là phải có từng thí sinh. Nhưng với bộ ảnh này không, người ta chỉ cần yêu cầu một cái sản phẩm của team. Vậy thì chúng ta không nhất thiết chúng ta phải có đầy đủ mặt của tất cả các em. Để mình có thể thuyết trình được nó thì ít nhất là mình phải hiểu từng thứ một những cái biểu tượng của bài thơ này cũng như là sản phẩm. Lúc mà ở thử thách chụp hình cho nhãn hàng trên lấy đường thì có vấn đề gì ở chỗ Hương Giang? Một chút hiểu lầm thôi ạ. Không có gì mà phải. Tại vì là chị đã luôn luôn nói với em, một người mẫu mình có cá tính, mình thể hiện suy nghĩ của mình là tốt. Nhưng mà em bị thiếu mất một cái nhịp nghỉ. Em tiếp nhận, em phân tích cái đó xem là họ đang có cái ý gì với cái mình trước đã. Sau đó là em mới quyết định em chọn lọc các cái từ ngữ. Thế thì chị muốn ngày hôm nay Giang sẽ trở thành new mentor của thử thách này để cho một lần nữa em thể hiện cho anh Tiến, cho tất cả mọi người thấy rằng em là một người có quan điểm rõ ràng, có kiến thức, có khả năng. Chỉ là em thiếu đi một chút cái việc điều tiết và kiểm soát cảm xúc của mình. Ngày hôm nay thì Mai sẽ đảm nhận cái phần thuyết trình và dựa trên ý tứ và nội dung bài thơ là Tự tình 1, Dược chụp bìa, hiểu nhân vật thông qua bài thơ của thi sĩ Hồ Xuân Hương và cộng với trang sức Burberry. Các em thấy được có một cái điểm chung không? Đó là gì? Sự nữ quyền. Nữ quyền, đúng, đó là đề bài mà chúng ta phải giải. Nữ quyền ở đây chúng ta không phải là bạo lực, chúng ta chống đối, nhưng mà chúng ta muốn vươn lên, khao khát bởi cái mong muốn được tự chủ, tự lực từ bản thân của mình, quyết liệt trong suy nghĩ nhưng mềm mại ở vẻ ngoài phụ nữ. Đó là một người thi sĩ luôn luôn dùng ngòi bút của mình để mà ẩn dụ, để mà chiến đấu, lên tiếng như không lên tiếng. Tôi châm biếm đấy, nhưng tôi không nói thẳng, mà tôi sử dụng hình ảnh chiếc quạt, tôi sử dụng hình ảnh của cái này cái kia để tôi đả kích các người. Đó mới chính là cái sự tinh tế của một cái người phụ nữ Việt Nam, và nó cũng là cái sự tinh tế của những cái bộ trang sức. Đấy là cái điểm chung của chúng ta ngày hôm nay. Và cái tạo dáng này của chúng tôi có những cái sự kết nối là gì? Là tóc, là tay, là tư thế, để cho mọi người có thể thấy chúng tôi là hai thế hệ, hai cá tính, hai cá thể riêng biệt, không trùng lắp. Tuy nhiên chúng tôi có những tư tưởng và suy nghĩ về phụ nữ khá tương đồng. Ánh trăng và con rắn là hai cái biểu tượng đại diện cho hai nền văn hóa giữa Đông và Tây, nhưng mà nó có điểm chung, đó chính là về người phụ nữ, về nữ quyền. Mình có cái giá trị riêng, tự động mình sẽ đẹp, mình sẽ có tiếng nói nhưng vẫn giữ được sự mềm mại. Nó phải có cái nhiều sự màu sắc nó đan xen như vậy mới tạo nên người phụ nữ quyến rũ được và khác biệt. Ok, tất cả mọi thứ đều phải rất là tinh tế khi mình nói chuyện. Mắt đào,
đảo, chứ không có em nghĩ rằng là cái này cái nó xoay vòng vòng như vậy đó, thì không có ai tập trung vào cái lời nói của em hết. Em phải thu hút hết tất cả những cái năng lượng của mình này để mọi người phải nhìn và lắng nghe từng câu từng chữ của mình. Và bây giờ new mentor cho thử thách này đó chính là chào mừng tất cả các bạn đến với hoạt động chính thức của Proving Area ngày hôm nay. Đó chính là hoạt động chụp ảnh bìa cho tạp chí L'Officiel. Và thành phần ban giám khảo của ngày hôm nay, tôi xin trân trọng giới thiệu giám khảo quốc tế Miss Sonia, giám khảo quốc tế Mr. Matum, giám đốc sáng tạo Alex Fox, và tôi, Dược sĩ Tiến. Đầu tiên nhất là Alex Fox đi. Cái em đang mong muốn là gì và cái bài toán này sơ bộ phải giải như thế nào? L'Officiel luôn đưa ra những cái trang bìa sẽ đi kèm những nội dung có tác động và có ý nghĩa cho xã hội nhiều hơn. Và chính vì vậy em cũng muốn gửi gắm cái thông điệp đó vào một cái tập thi ngày hôm nay. Tại sao lại là thi sĩ Hồ Xuân Hương? Tại vì bạn Hồ Xuân Hương luôn luôn nổi tiếng với những tác phẩm, những bài thơ mình nghe nó có vẻ hơi nhạy cảm, nó lại rất là thanh tâm, và với một cái mục đích duy nhất đó chính là nói lên cái tính nữ quyền. Thì ngày nay với cái góc nhìn của những người trẻ sẽ show cho mọi người thấy được là cái tư duy và cái suy nghĩ của mình về vấn đề đó. Đối với một người làm nghệ thuật và trong lĩnh vực thời trang nói riêng thì nói thật là khi nghe đề bài này Bông cảm thấy cực kỳ thích thú. And I would like to ask Mr. Matum, what do you expect our model to do today? I want to see the real new mentor who can communicate with everything. You have to represent your culture with a high luxury jewelry and have to be fashionable on the cover. So that's 3 points. It's very important. So I hope I'm gonna see some girls today. And how about you, Sonia? Okay, well, first of all, I'm really happy to be on this episode because one, I love L'Officiel, and especially to go with Bulgari. Yeah. And a cover girl is my specialty. Yes. In the 36 years of my career, I have done thousands and thousands of covers. So today, what I'm looking for is how to be a cover girl. You can be a model your whole life, a good model, but you will never make a cover of a magazine. Một cô gái khi mà làm người mẫu thì cái khát khao lớn nhất là được lên bìa tạp chí, và đặc biệt là những cái tạp chí thời trang danh giá. Và em cũng vậy. So in order to make a cover of a magazine, you have this much space, right, to work with. You've got to work with your eyes. You've got to work with your facial expression. You have to sell the product. So what I'm looking for with this beautiful culture and all these beautiful sets, on episode 7 now, I want to see a new mentor on that cover of the L'Officiel today. And I'm really excited to see these 4 sets here being portrayed into your cover. Okay, so that means you're gonna be the hardest judge today, right? I could be the hardest judge. So this is going to be interesting. Good luck, girls. Để hỗ trợ cho chúng ta trong hoạt động này, đó chính là nhiếp ảnh gia Mai Lê Trần. The one and only. He's handsome. Và bây giờ sẽ là phần hoạt động của team Super Mentor Thanh Hằng. Cho anh hỏi Tường Vân tí là, thì thật ra em xuất hiện anh hơi bất ngờ là em đã quyết định cắt cái mái tóc của mình. Lúc mà ngồi ở trong phòng chuẩn bị ra chụp á, là chủ động nó xin cô giáo ơi cho em cắt tóc. Tại sao lại có cái quyết định này? Em quyết định cắt mái tóc này là vừa lúc nãy trước khoảng 5 phút. Tại vì cái phần tóc của em khá là dài và nếu mà em xõa và để nghiêng nó sẽ chia trang sức. Nên là em muốn hình của team mình tốt nhất nên là em đã quyết định cắt tóc. Mới nhìn em trong cái gương thì em thấy hơi lạ. Kiểu như là cảm giác như ai trong gương không phải em. Tường Vân là một điều quá bất ngờ và xúc động. Bây giờ em cũng thấy em cũng xinh và rất là thời trang hơn rồi. Trân trọng cái sự hy sinh này của em và anh chúc cho em và cũng như team của em sẽ có cái hoạt động thật tốt. Và bây giờ thì sẽ là 16 phút của team Thanh Hằng. Bắt đầu. Hơi căng thẳng, hơi lo tại vì đây là một cái thử thách rất là quan trọng. Test giùm chị. Phải thấy được cái con gà ở background phía sau. Em chừa một khoảng trống vừa phải để mình có thể chạy chữ L'Officiel. Dạ, ok chị. Với cái hoạt động lần này của chương trình The New Mentor, mình cố gắng hết sức để mình giành lấy cái cơ hội đó được lên bìa lần đầu tiên với L'Officiel. Toàn là người phụ nữ chân yếu tay mềm mà bưng những cái bột đó set up rồi canh gốc. Ai cũng đeo trang sức hết trơn, đâu có dám động đậy gì nhiều. Em rất là áp lực tại vì đeo trên người đồ tiền tỷ. Hồn ai nấy giữ, hơi dựa nhẹ. Đúng rồi, đừng che trang sức nha. Khó nhất
là ở phần biểu cảm mà nó vừa sang, vừa cao cấp mà vừa có thần. Thả lỏng cơ thể, tay mình phải nhẹ nâng niu sản phẩm. Đầu tiên là thử dáng này trước cho chị. Nằm dài ra, tất cả cái trọng lượng cơ thể chỉ được dồn hết sang một cái cơ phía bên trái. Ổn định dáng rồi, tập trung ánh mắt nha. Chị Hằng ơi, 5 phút rồi. Mặc dù rất mỏi nhưng phải cố gắng gồng lên. Em vẫn chưa cảm giác là Kim Phương thoải mái cho lắm. Kim Phương sao em không có thoải mái vậy? Mình căng thẳng vì lần đầu tiên mình được chụp bìa. Phương là một người hoạt động rất là lâu năm rồi, chụp rất nhiều tạp chí nhưng mà chưa một lần nào được lên bìa cả. Cái tay mọi người liên kết với nhau luôn. Đây nè, Mai hơi nhòi xuống, hơi chạm nhẹ thôi. Mai ơi, với lại như thế này nè, anh đang có cảm giác có cái thần thái của em nó đang hơi bị già dặn so với hai bạn. Thì em thấy có thể đây là một cái biểu cảm chưa có được đẹp nhưng mà là hài hòa cho một cái bức hình đẹp. Nhìn vô camera, đúng rồi, bố cục được. Bây giờ chị chỉnh dáng mọi người nhìn thẳng, đầy sự kiêu hãnh. Nhìn chị, biểu cảm tự tin, kiêu hãnh. Đó. Rồi, chụp cho chị. Dạ, ok. Tại vì ổn định dáng nữa. Sau khi được cái sự động viên của chị Hằng thì mình đã hút lại tinh thần của mình, giống như cái sự nữ quyền trong cái bài thơ của Hồ Xuân Hương vậy. Đẹp rồi, tập trung vô, relax, cười mỉm lại tự hào cho em nha, quyến rũ nha. Thả lỏng là ai mỏi thì mình thả lỏng trở lại rồi mình quay trở lại mình diễn. Rồi ok, đổi. Cái dáng sau chỉ là cho chắc chắn hơn, là thể hiện đa chiều da sắc. 30 giây. 30 giây là một cú đột phá con nè. Đúng rồi, dân đẹp đó. Đúng rồi, nhìn hơi xuống. Đúng rồi, ánh mắt tự tin nè. 10 9 8 hơi 7 6 đúng rồi 5 4 Thấp 3 người xuống. Đúng rồi 2 ngước đầu lên. 1 Hết giờ. Thank you. Tinh thần của chúng tôi là cũng phải khủng lắm đó mới tạo ra bức hình mà nó hoàn toàn mang tính chất sang trọng và điềm đạm như vậy. Wow. Still Sick Model. Wow. Và bây giờ thì tôi cũng đang rất nóng lòng không biết là Super Mentor Hương Giang sẽ thực hiện hoạt động ngày hôm nay như thế nào. Không biết là Hương Giang đã sẵn sàng chưa ạ? Always. Nếu mà chúng ta muốn truyền tải cái câu chuyện thông qua bức ảnh cộng thêm cái việc là phải luôn luôn rõ trang sức ấy, thì nó là một cái đề bài thực sự rất là khó đối với một cái team mà còn đông thành viên như team của Hương Giang. Làm sao để nhặt nhạnh được những cái ý hay để mà cho vào được cái bức ảnh ngày hôm nay á, thực sự rất là khó luôn. My này, My ở giữa này, em sẽ đại diện cho một người phụ nữ muốn vươn lên đúng không? Dạ. Thể hiện tiếng nói, khát khao, tìm thấy hạnh phúc. Rồi, Quỳnh ở đây, Ngân ở đây. Bởi vì mình không có đủ trang sức cho nên là chị đã đeo vào bàn tay của Thanh và đeo vào bàn tay của Lâu Ý. 6 người, 3 bộ trang sức, 1 bìa, frame dọc. Nếu lấy đủ 6 người thì không rõ trang sức. Nếu như mà lấy rõ trang sức thì bắt buộc không thể đủ 6 thành viên. Chị muốn nhìn thấy là bọn em thể hiện cho những cái bàn tay, những cái thế lực của những cái người mà kìm cặp, những cái người phụ nữ xuống, hiểu không? Rồi bây giờ cái bàn tay của Phương ấy cảm giác như là muốn che mắt cái người phụ nữ này đi. Cô không muốn người phụ nữ này nhìn thấy ánh sáng, cô không muốn cô ta trở nên thông minh hơn. Còn Thanh giống như là không được tiến lên, hiểu không? Không được tiến lên, xuống. Mình cũng được lên hình mà mọi người. Cầm cái tay nè. Rồi thử cho em nào. Quạt thẳng ra Giang ạ. Đấy, cơ này nhá. Anh nghĩ là 6 người thì cũng không có phải là quá khó đâu. Cũng hơi thắc mắc là tại sao chỉ còn 3 thành viên. Tôi cao hơn không được. Ngày hôm nay thì vì sản phẩm có trị giá rất là cao, đấy nên khi mà tập thì sẽ không được thực hành ngay lập tức. Thì cái việc đấy đòi hỏi sự tưởng tượng rất là nhiều. Vì vậy mà Cao Ngân phải loay hoay rất là nhiều. Nói chung là chưa có vô nhịp được. Thế nên mình muốn là phải chập nữa, Nếu mà em muốn chật nữa thì cái tay này đâu còn thấy được ở đây đâu. Và ý nghĩa của cánh tay này là cái gì? Thế lực che mắt để đáp. Nó cũng là một trong các giải pháp tối ưu để cứu vãn cái bố cục, để cứu vãn cái frame của bức ảnh rồi. Cái tay làm sao mà nó ở đây cơ này? Eyes contact is always on the cover. Bọn mình thì hoàn toàn tin tưởng vào quyết định và cái đường hướng của chị Hương Giang, không lên tiếng quá nhiều về cái vị trí này. Had Jennifer just used the models in the team so holding the props? Really? Có quá nhiều chi tiết mình phải để ý, kể cả cái bàn tay hay cái quạt, hay khuôn mặt người này, khuôn mặt người kia, rồi người này nấp sau lưng người kia, mọi thứ nó có quá nhiều. Rồi, Chloe, em bám vào tay Quỳnh luôn. My bỏ tay ra. Tay này My đưa lên với ánh sáng thôi. And the one that's looking at the camera. 8 phút rồi nha Giang. 10 phút rồi Giang ơi. Thế hay là em trồn sau lưng chị My hả chị? Kiểu vòng tay.
My đẹp rồi, Quỳnh đẹp rồi, ok, được. Phương ơi chạm mặt Quỳnh luôn. Che mắt nó luôn cũng được. Phương ơi che mắt Quỳnh luôn, cho chị motion che mắt Quỳnh luôn. Còn 40 giây. Ngân ơi, nhìn ra hướng đó. Ngân. Anh Miller mới kêu em chuyển đổi nhiều góc. Có mặt của Quỳnh á, tại vì Quỳnh nó đang khó hơn. 5 4 Quỳnh ơi, 3, cái tay kia chạm vào cái tay kia, hai tay chạm nhau. 1. Hết giờ. Hết giờ. Hy vọng là tất cả ban giám khảo sẽ nhìn thấy được ý chính trong bức hình của Timmy. Thử thách này hôm nay thực sự đã gây cái sự khó khăn cho team Hương Giang rất là nhiều. Bây giờ thì Lan Khuê, bạn đã sẵn sàng chưa? Bây giờ đã là tập 7 rồi và team Lan Khuê chưa một lần thắng. Hôm nay thực sự là team cũng rất là quyết tâm để có thể mang lại chiến thắng cho Super Mentor của mình. Oh, the set is so good. Yes, I think the most beautiful set. Yes, I like this. Khuê ơi, cái góc chụp em muốn như thế nào Khuê? Dạ em muốn lấy một ít trăng thôi, đừng nhiều quá. Tại vì cái trăng nó nằm ở chỗ L'Officiel. Concept team Lan Khuê sẽ là một cái sự bùng nổ của team Lan Khuê trong cái buổi shooting ngày hôm nay. Trang nói là đang bị out ra khỏi khung hình luôn nha. Bị out khỏi frame. Xích vô nữa. Trang mình xích vô một chút xíu. Xích vô nữa nha. Trang không đẹp nha. Cũng có một cái sự khó khăn đối với Trang khi mà Trang tạo dáng. Trang, vấn đề là nằm ở em nè. Em nhìn nghiêng đi. Nhưng Trang vẫn còn đậm dấu ấn của một beauty queen. Cũng hơi buồn một xíu vì nó không giống như những gì mình suy nghĩ. Tay để dưới này. Xích xuống một chút, có tay xích xuống một chút, đúng rồi. Em rất ok nha. Mặt em có thể nhìn ra một chút. Ra thì Trang cũng không có thích cái dáng đó, nhưng mà chị Khuê ở ngoài, chị Khuê bảo là em làm thế đi, em làm thế đi. Em nghiêng cái người qua để phải thấy cái này. 5 phút rồi nha Khuê ơi. Ổn hơn á. Rồi ok nè. Em làm em bẻ xong mà em bảo chết rồi bông ơi, bông nhung cứu. Đúng rồi, Trang cái góc mặt đó ok, em sát cái người vô nữa. I don't know why she posed that pose. Both of them, they should have taken her out. Nhìn sâu vô ống kính là nhìn sâu vô. Ok. Em nghĩ chị Bông là một cái người có thể làm được mọi thứ. Tại vì chị Bông cứ nghĩ là chị Bông là một stylist chứ không phải là người mẫu. Em có thử option nào khác không? Bây giờ mọi người freestyle nha. Còn 1 phút rưỡi. Những cái dáng mình và team đã chọn lựa với nhau thì mình cũng đã có rồi. Phút cuối thì mình để các bạn tự do thoải mái. Trang nhìn sâu vô ống kính Trang. 10 9 8 7 6 Nhìn sâu chứ phải trợn nha. Nhìn hơi phiêu một chút. 3 2 1. Hết giờ. Không biết là mình đã làm đủ chưa? Xin mời các người mẫu của team Super Mentor Hồ Ngọc Hà. Đúng rồi, Châu để tóc ra trước luôn. Yes. Wow. Cái mái tóc của các bạn kết nối với nhau dựa trên ý tưởng trong một cái music video của Hà là cô đơn trên sofa. Team set design vào mấy cái hoa chị. Ngồi và để cái chân căng, ngồi ngồi xuống để một chút để cho Vân dựa vào. Nằm đi. Thử thôi. That's first. Là một cái bức hình có thể sử dụng ảnh bìa thì Hà nghĩ rằng chỉ cần một cái pose dáng và bên cạnh đó những cái trang sức phải hoàn hảo. Chụp đi, có hai bên đấy nhiều quá, ra nữa đi thử coi. Bỏ giúp anh cái kia, anh thấy hơi kỳ. Chị Hà ơi, nhanh nha chị ơi. Cái kia tốn thời gian quá. Cần một tấm đẹp thôi. Chúng tôi chỉ có 15 phút để thực hiện cái thử thách thì bạn Thanh làm gì cho nhiều những pose dáng khác nhau. Em thử lên một chút nữa rồi chụp đi. Giữ nguyên. Nhắm mắt 2 giây đi, 1, 2, mở lên. Một bạn là B01 là tươi trẻ, của một bạn Spanty là quyền lực và tái sinh nào. Cái tay ở trên vai Châu ơi. Cái tay bên hông show ra một tí, cái tay Châu đấy, show ra một tí. Nhìn vào ống kính nào. Vân và Lâm Châu đã làm rất là tốt. Mình còn option nào khác không chị? Có. Khi mà Hà đã chọn được cho mình cái bức hình ở một cái tạo dáng ban đầu rồi thì những cái bức hình sau nó chỉ làm an toàn thôi. Cho chị xin lấy cái bục vào. Em nhìn nghiêng, Châu nhìn thẳng chị nhé. Không, tất cả đều phải eye contact vào máy kính. Nhưng mà nhìn vào ống kính. Chị Hà ơi, góc chụp là chị muốn em chụp từ trên hay là chụp từ dưới lên chị Hà? Chụp giống như thường, chụp thẳng thôi. Ok, còn 4 phút. Châu ơi, góc mặt của em, cái ánh mắt nhìn á. Không, Châu thẳng cái mặt đi. Chị ơi, check giúp em. Châu ơi, Châu biết rằng em cứ bị như này này. Em ngồi vươn thẳng chính trực lên xem nào.
sẵn chưa? Có một cái niềm tin chắc chắn ở trong lòng, đó là mình sẽ chiến thắng. Xin chúc mừng team của Super Mentor Hồ Ngọc Hà vừa hoàn thành xong hoạt động photoshoot của mình. Hai bạn hãy nhớ là các bạn sẽ còn phần thuyết trình về sự lựa chọn cũng như là ý nghĩa của bức ảnh mà các bạn nộp về cho chúng tôi. Và hiện tại chúng tôi đã cách ly toàn bộ các team khác không được phép nghe cái phần thuyết trình của team trước. Cũng như là các bạn ở trong phòng chờ sẽ không có thiết bị di động để liên hệ với bên ngoài. Mọi người không chỉ làm new mentor mà mọi người còn tập làm văn nữa. Xin mời team đầu tiên là team của Super Mentor, Thanh Hằng. Hôm nay chị Mai sẽ là new mentor và sẽ thuyết trình. Em nghĩ chị rất là áp lực. 6 phút của bạn bắt đầu. Một người mà làm 3 lần á, nếu như không tiến bộ thì sẽ bị so sánh, sẽ bị đánh giá. Sau đây em xin trình bày về bài thơ của team mình, đó là bài Tự Tình 1, là một bài thơ nằm trong cụm bài thơ Tự Tình của nữ sĩ Hồ Xuân Hương, được mệnh danh là bà chúa thơ nôm, và sự kết hợp giữa hai bộ trang sức danh giá đó chính là Giấc mơ Divas và Forever của thương hiệu Bulgari đến từ nhà chế tác Kim Hoàng nổi tiếng và lâu đời của Ý. Thì thoạt nhìn một bên là thơ ca, một bên là trang sức. Vậy đâu là điểm chung? Phải chăng đây là lạm bàn về nữ quyền? Về Tự Tình 1 là một bài thơ nôm được viết theo thể đường luật, nói về sự buồn tuổi cô đơn, khát vọng sống hạnh phúc và vượt lên chính số phận của mình. Nhưng với tính cách bướng bỉnh và sự táo bạo trong hai câu thơ cuối. Tài tử văn nhân ai đó tá, thân này đâu đã chịu. Chết rồi, thơ của người ta mà mình đọc sai là mình toi luôn á. Thế nên là mình càng sợ hãi là mình mất đi cái sự tự tin. Đâu đã đòn tôm. Từ khi mà Mai Ngô quên đi cái câu thơ đấy thì Hà tin chắc là cái đầu óc của bạn nó trống ngay lập tức. Như vậy, điểm chung của Tự Tình 1 và Divas và Forever là tôn vinh vẻ đẹp của nữ quyền, sự thuần khiết và khát vọng sống của tất cả những người phụ nữ. Hình tượng của nữ sĩ Hồ Xuân Hương dưới thời phong kiến là một người rất là táo bạo. Nhưng những gì mà nữ sĩ có thể làm chỉ là thể hiện qua thơ ca. Nhưng ở thời điểm hiện tại, ở những người phụ nữ ở thời buổi hiện đại thì họ sẽ có một cái hành trình đi tìm hạnh phúc riêng biệt. Có phần khác biệt, vẫn là sự táo bạo, vẫn là nữ tính, vẫn là sự nữ quyền. Nhưng họ chủ động hơn trong việc tìm kiếm hạnh phúc của chính mình. Khi mà bạn càng dối thì thực sự bạn bị bế tắc. Khái quát một chút về L'Officiel là một tạp chí đã có hơn bề dày 100 năm lịch sử. Đây là một tạp chí luôn hướng về những giá trị, những chắc là quá lâu rồi Mai Ngô chưa rơi vào cảnh này. Ngày hôm nay với chủ đề rất là khó ở team em, đó chính là sự kết hợp độc đáo giữa Hồ Xuân Hương, L'Officiel và Bulgari. Sự kết hợp giao thoa giữa Á Đông, nền nã, tinh tế và sự phóng khoáng của phương Tây. Thế nên tụi em đã giải cái đề của mình bằng cái việc gọi là tìm thấy được một điểm chung giữa ba cái sự độc đáo này, ba cái sự kỳ vọng rồi thất vọng. Tất nhiên là ai cũng sẽ có cái sự hụt hẫng, nhưng mà tức giận thì không. Đối với ba biểu tượng L'Officiel, Bulgari và Hồ Xuân Hương, sự tượng trưng cho tính nữ độc lập, là thời trang cao cấp, là nghệ thuật. Thế nên tụi em đã thổi hồn vào đó chính là sự bao sinh kết hợp giữa thần thái rất là thể hiện một sự thơ ca, một sự đàn bà trong tính thơ ca của Hồ Xuân Hương đùm bọc nhau, gắn kết nhau để thoát ra cái số phận. Không phải là ngày nào chúng ta cũng cực kỳ tốt và chúng ta cực kỳ phong độ, chúng ta cực kỳ khỏe. Thì có ngày này, ngày kia
Và đối với em, đây là một cái phần thi không chỉ là thử thách mà còn là một cái cơ hội để được tiếp cận, được làm nghệ thuật ở một tầm cao mới, được lĩnh hội nghệ thuật và thời trang cùng một lúc. Có một câu kết. Có một câu kết. Ngày hôm nay tụi em chọn Hết giờ. Và hôm nay là một cái sự xui xẻo cho Mai. Nó xảy ra trước mắt rồi thì trong đầu Hằng nghĩ ngay tới những giải pháp. Tự trách bản thân mình vì không làm tốt. Thì anh chỉ muốn hỏi là cái điều tiếc nhất mà em cảm thấy về cái phần thuyết trình vừa rồi của mình đó là gì? Đó chính là em đặt để quá nhiều những cái kiến thức mà em thật sự chưa muốn truyền đạt hết. Em nghĩ là em có một cái cách truyền đạt hay hơn và cảm xúc và con người của em hơn. Cảm xúc của Mai bây giờ thì rất là còn hơi bàng hoàng. Chúc mừng Mai Ngô đã thực hiện xong phần thuyết trình của mình. Cái giây phút đấy Mai Ngô rất là muốn khóc. Cái may mắn của mình là mình có thêm một trải nghiệm. Tuy trải nghiệm nó cũng làm cho mình rơi nước mắt, nhưng mà cái trải nghiệm đó sẽ khiến cho mình tránh được những cái rủi ro ở phần sau. Và bây giờ xin mời New Mentor của team Super Mentor, Hương Giang. Quỳnh cảm nhận được Hương Giang là một người rất là thông minh. Em có đầy đủ những cái kỹ năng để trở thành một mentor. Em sợ rằng khán giả sẽ có những cái đánh giá không hay về em ở phần comprehensive area, nên lập tức em phải thay đổi bản thân mình, mang đến một hình ảnh em bình tĩnh nhất đối với khán giả. Bộ trang sức mà chúng em nhận được đó là bộ trang sức B01 đến từ thương hiệu Bulgari. B đại diện cho Bulgari, Zero đại diện cho một thiên niên kỷ mới và One chính là biểu tượng của sự khởi đầu và vô tận. Và bộ trang sức được ra mắt vào năm 1999 để chào đón năm 2000. Ở đây chúng ta có thể thấy sự giao thoa cũng như là chuyển giao giữa một thiên niên kỷ, và chúng ta cũng sẽ bắt gặp một sự chuyển giao ở trong bài thơ Vịnh Cái Quạt của nữ thi sĩ Hồ Xuân Hương. Mà sự chuyển giao này là về mặt tư tưởng của một người phụ nữ muốn đứng lên đấu tranh để bảo vệ quyền lợi của mình, và đồng thời là để gạt bỏ những định kiến. Cái khó nhất của việc thuyết trình không hề nằm ở nội dung. Khó nhất của việc thuyết trình nằm ở tâm lý của người thuyết trình tại thời điểm nói. Mọi người có thể nhìn thấy là những cánh tay che mắt hay là những cánh tay đang giằng co, nó đại diện cho những thế lực, nó đại diện cho sự ràng buộc của bối cảnh xã hội với tất cả những cái chất liệu mà chúng em sử dụng để chúng em làm nổi bật một giá trị chung duy nhất, đó chính là vẻ đẹp của người phụ nữ, quyền lực của người phụ nữ cũng như khả năng của người phụ nữ vượt lên trên cả những ranh giới về mặt văn hóa và ranh giới về mặt thời đại. Và hôm nay đứng đó em hoàn toàn không run nữa, em bình tĩnh và phân tích, sắp xếp các idea một cách gần như là hoàn thiện. I believe that the connection between the poem and the B01 collection is the belief in the potential power of every new beginnings. The collection is a transition of the new millennium with full the potential where the beauty and the power of the woman transcend the cultural and time's boundaries. Thank you. Ok. Bản thân em vô cùng biết ơn chị Giang với cơ hội lần này, cho em một cơ hội để thể hiện rằng cái nhìn và quan điểm, góc nhìn của mọi người trước đó về em là chưa hoàn toàn đúng. Mặc dù cô gái này là một cô gái rất là cá tính, nhưng mà rõ ràng cô gái này cô ấy có một cái tư duy, và cái phần thể hiện của Hương Giang ngày hôm nay đã trả lời rằng là Hương Giang thực sự đang phát triển rất là mạnh mẽ. Can you tell me, as your job of the mentor and the leader today, what did you do to help your super mentor today? Is to contribute to the idea, and when we always have teamwork time to get to know, to figure out what the layout, the frame that we're gonna do, and also how we can convey the message. I can confidently say that I am one of the person that contribute the most in the time of building the idea for the concept with my super mentor. Why did you choose to be out of the picture? You know, I'm the new mentor of this challenge. I have playing my own role and my own part, and I think this spotlight will be fair. Everybody can have a chance to show up gradually and fairly in each and every episode. Cho anh hỏi là em đóng góp nhiều về phần lên ý tưởng cho cover lần này. Tại sao cái người mẫu không đều nhìn vào ống kính? Đó có ý đồ gì trong đó hay không? Đối với hai người mẫu không nhìn vào ống kính, một người mẫu đang vươn lên thì em sẽ chọn điểm nhìn đó chính là nhìn lên.
đó chính là sự vượt lên và tiến lên về phía trước và vượt qua hoàn cảnh. Còn một người mẫu là có ánh nhìn vô định, đấy là cái cách mà bạn ấy handle như thế nào trước những ràng buộc, trước những giằng xé. Bạn nữ phải nhìn vào cam, đang thể hiện cái sự kiên định, đó chính là cái bản lĩnh của người phụ nữ, là dù mọi người có che mắt như thế nào thì cô ấy vẫn kiên định với lập trường của mình và giữ vững với cái việc mà show ra tiếng nói để bảo vệ quyền lợi của mình. Và vượt lên trên nghịch cảnh cũng là một trong những theme line của cái bức hình ngày hôm nay của chúng em. Anh thì anh không có câu hỏi gì cho em, bởi vì hôm nay thật sự anh thấy em vô cùng thông minh. Đó là lời khen của anh dành cho em. Em cảm ơn anh. Đây là một bài khó, tuy nhiên có xử lý được hay không thì chắc chắn là có rồi. Vô cùng bất ngờ. Với cái sự thông minh của Giang và cái sự truyền đạt khá là tốt của Giang cũng là một điểm mà Quỳnh đáng để học hỏi. Em nghĩ rằng cái sự thay đổi của em nó không chỉ dừng lại ở tập này qua tập khác, mà nó còn nhận thấy rõ ràng nhất ở trong một tập. Trang cảm thấy hơi lo lắng, tại cái này không phải là tủ của mình. Đối với team của Super Mentor Lan Khuê, chúng em lấy tên gọi cho bức ảnh này là góc nhìn. Vì ở đây sẽ có 3 góc nhìn của 3 nhân vật khác nhau. Nếu như mà mình làm không tốt cho các bạn của mình và maybe mình phải vào vòng loại. Team của em đã kết hợp giữa phong cách phương Đông và phương Tây. Phương Đông là hình ảnh của ánh trăng, phương Tây là hình ảnh con rắn. Ở đầu tiên, hình ảnh của người phụ nữ như soi mình xuống trăng để nhìn thấy chính bản thân của mình và họ có thể cảm nhận được sự tuổi tác. Và đây lấy ví dụ hẳn là chị Bông. Có rất nhiều người nhìn vào chị Bông và đánh giá tại sao Bông lại tham gia cuộc thi này, để làm gì, để trở thành một stylist hay trở thành một người mẫu hay một người nổi tiếng. Không, Bông tham gia cuộc thi này để có thể tự tin hơn với chính bản thân của mình và trở thành một phiên bản đẹp nhất. May mắn và cũng là thử thách cho bản thân Trang để Trang có thể nói hết cái lòng mình với giám khảo. Kim Nhung đứng ở bên ngoài là mặt tối của ánh trăng, thì đó là hình ảnh của xã hội đang nhìn vào những người phụ nữ và phán xét. Và hình ảnh của em là hình ảnh thứ 3, đứng ở ngoài mé sáng của bức hình, là hình ảnh của những người đang đi tìm kiếm vẻ đẹp, sự tri thức. Và nhìn thấy bức hình này thì em lại nhớ lại hình ảnh của anh Tiến ngày đầu tiên khi mà em xem hình hiệu của chương trình, là anh đang đi tìm kiếm các Super Mentor còn lại để tìm kiếm một người mẫu toàn năng, giúp cho giá trị của người mẫu được đi lên. Thuyết trình quan trọng nhất không phải là mình ghi nhớ được bao nhiêu, mà là mình có những cái trải nghiệm như thế nào và đem những trải nghiệm đó, đem những ký ức đó ra để mình nói. Và cuối cùng, bức ảnh này, team của Super Mentor Lan Khuê muốn mang tới hình tượng nữ quyền, độc lập, quyến rũ và tái sinh. Tôi cảm thấy là bài thuyết trình này khá là tròn trịa. Chỗ của Kim Nhung, có nghĩa là Kim Nhung đang đóng vai là góc nhìn của xã hội, hay Kim Nhung thể hiện người phụ nữ chịu góc nhìn xã hội? Kim Nhung đang đóng vai góc nhìn của xã hội về người phụ nữ ạ. Là đóng vai chỗ nào? Từ ánh mắt soi mói, ánh mắt soi xét của xã hội về những người phụ nữ. Tại vì mỗi yếu tố ở trên hình nó đều phải có một ý nghĩa nhất định. Dạ. Mỗi hành động, mỗi cử chỉ, thì tại sao tay của Kim Nhung lại nằm trên mặt trăng đó? Cái mà mình nhìn vào đầu tiên là muốn khoe cái vòng tay của thương hiệu. Và cái thứ hai là Kim Nhung đặt tay lên mặt trăng. Kim Nhung đại diện cho số đông và những người đó có thể làm thay đổi cái định kiến kể ở bên trong của người phụ nữ. Còn của em đề gì cho tri thức? Dạ vâng ạ. Thì cái dáng pose của em đã thể hiện sự đồng cảm. Đồng cảm với tuổi già của Bông Chuẩn. Không ạ. Đồng cảm với hình ảnh của người phụ nữ ạ. Anh nói thế là không được. Tại vì em tay em chạm vào Bông Chuẩn. Bông Chuẩn đại diện cho hình ảnh của người phụ nữ, dù trong độ tuổi nào thì người phụ nữ cũng cần được tôn vinh. Và cách anh đặt tay lên Bông Chuẩn, đây là một sự đồng cảm. Ok, cảm ơn em. Tôi nghĩ rằng mình sẽ có phần trăm ở trong top an toàn cao. Xin chào tất cả các vị Super Judges và Super Mentor. Tôi tên là Nguyễn Lâm Châu và hôm nay tôi đại diện team Hồ Ngọc Hà sẽ nói lên ý tưởng cũng như là thông điệp mà chúng tôi muốn gửi gắm qua bức hình này. Gần cuối rồi, mình phải làm một cái gì đó để mình có thể bứt phá hơn được nữa. Nếu mà Hà cứ phải bảo vệ, che chở và giấu đi những cái không phải thế mạnh của Lâm Châu ấy, thực sự nó không phải là một cuộc chơi công tâm. Đối với tôi, nhà thơ Hồ Xuân Hương là một ngòi bút đặc biệt và đặc sắc trong làng văn học Việt Nam. Nhà thơ Hồ Xuân Hương dường như đã mang đến một cuộc cách mạng về nữ quyền cho làng văn học. Chúng tôi đã đặt tên bức ảnh này có tên là Bling Flower, có nghĩa là sự lấp lánh của những bông hoa. Sự lấp lánh ở đây chính là tao nhã, thanh cao, sang trọng. Điều đó ẩn dụ cho giá trị của người phụ nữ. Giá trị của người phụ nữ xứng đáng được nâng niu như những đóa hoa mọi người có thể nhìn thấy trong bức hình, xứng đáng được gìn giữ và trân trọng như những bộ trang sức Bulgari mà chúng tôi đã may mắn được khoác lên trong ngày hôm nay.
Khi bạn nói chuyện thì buộc cái người đối diện phải cho bạn một cái thái độ rằng là bạn đang nói đúng, nói sai hay như thế nào. Cái người nghe nó quan trọng hơn cái người nói. Việc mà tôi và chị Vân tết tóc cùng lại với nhau đã thể hiện được rằng chúng tôi đấy, dù là hai người hoàn toàn khác nhau về thế hệ này, ngoại hình, tính cách cũng như là quan điểm sống, nhưng chúng tôi luôn nhìn cùng về một hướng. Và hướng đó chính là sự tự tin thể hiện cái bản sắc riêng của mình. Và mọi người có thể nhìn thấy bàn tay của tôi đã chạm nhẹ vào chị Vân. Cái chạm nhẹ này là ẩn dụ cho cái việc chúng tôi sẽ luôn đứng về phía nhau, chúng tôi sẽ luôn có nhau. Mọi người có thấy một điểm gì đó thú vị trong bức ảnh này không ạ? Đó chính là câu ca dao tục ngữ chị ngã em nâng, càng thể hiện cái quan điểm nữ quyền mà team Hồ Ngọc Hà muốn hướng đến. Có thể gọi là ngày áp lực nhất từ đầu chương trình cho đến bây giờ của Châu. Một là chiến thắng vẻ vang, hai xứng đáng để đi về. Và qua đây thì Châu thực sự cũng cảm ơn chương trình The New Mentor đã cho Châu và tất cả các thí sinh có cơ hội là chính mình, được thể hiện cái bản sắc cũng như không cần phải che giấu bất kỳ một cái cá tính nào. Chúng tôi là những thí sinh đến đây để cạnh tranh nhưng không hề đấu tranh. Chúng tôi luôn đứng về phía nhau, giúp đỡ nhau để có được những chiến thắng của riêng mình. Châu không bao giờ nói những cái gì mà Châu không cảm thấy rằng nó đúng. Đứa con đang đi thi, làm cái gì người mẹ cũng muốn rớt tim ra ngoài và muốn khích lệ, dù đó là dở nhất đi nữa, mình cũng vẫn phải khích lệ. Và đặc biệt hơn là chúng tôi xin được cảm ơn nhãn hàng Bulgari, tạp chí L'Officiel đã cho tất cả thí sinh có cơ hội được nói lên văn hóa Việt Nam và giá trị cũng như là vẻ đẹp của con gái Việt Nam qua những bức hình và những cái concept của ngày hôm nay. For me, I am the smallest candidate in these competitions. Châu muốn thuyết trình song ngữ là bởi vì vừa sâu được thế mạnh của Châu đó chính là tiếng Anh. Và thứ hai, đó cũng chính là để cho ban giám khảo có thể hiểu được Châu nói gì. I am a representative of Gen Z, but I never doubt myself. I always show my own way of feminism in the way I think, in my mindset. I dare to think big, dare to dream, dare to show who I am, dare to show my passions, dare to want to bring Vietnamese culture closer to the world. And I believe that L'Officiel and also the new mentors want that. That is the message of the competitions. That is the message of L'Officiel of today. I am the new mentor of today, but I could be the super mentor of the future. I believe nothing is impossible in the world full of possibility. Why not? Vì cái phần thuyết trình của một cô gái trẻ nhất trong chương trình và năm nay chỉ mới ở độ tuổi 20 mà phải nói về nữ quyền của phụ nữ thì Hà nghĩ rằng là Hà không còn mong đợi gì hơn. Do you have any questions for her? I think you spoke very well and I don't have any questions. Chúc mừng em vừa hoàn thành xong phần thuyết trình của mình. Thực sự là vượt qua chính bản thân mình, vượt qua cái áp lực mà cuộc thi tạo ra. Và ngày hôm nay thì Châu tự hào về cái kết quả của mình. Chào mừng tất cả top 14 người mẫu của chúng tôi đã có mặt ở đây để nghe phần nhận xét và đánh giá đến từ ban giám khảo. Hôm nay có thể team mình không làm xuất sắc nhất nhưng mà cái kịch bản thì cũng không phải là tệ nhất. When you shoot a cover, the most important thing is eye contact because you're trying to sell the cover of this magazine. You are selling L'Officiel, and then all the other small details of the stories or whatever is the composition of the pose. And this goes for all of you, right? Now, I have to comment on your blonde. I think you did an amazing job today. Nhưng mà em được chị Suya khen gì là em cười toét miệng ra hồi nó tém lại. By showing spirit, by cutting your hair, and you actually showed that you want to win this competition so much. Nhìn thấy bạn có một cái mái tóc ngắn, mình cực kỳ sốc luôn. You suddenly had the huge potential to be one of the next new mentors in my eyes. Phương, I have a serious question to you. Do you think that you deserve to be a part of this show? Oh my God, that's so rude. Did you just ask her that? Yes, I am. I feel like you're getting lost. I don't know what you do. I love your body. I love your face. I love your skin. I love everything on you, but your attitude, you have to change. This is no time to play safe. This is not Disneyland. This is the next new mentor. Được chê hay là được khen á, thì nó cũng là một cái để mình học hỏi. Mình cũng cảm ơn vì những cái lời chê đó. Come on, girls, wake up. You have to wake up, really.
Can you do it for me? I can, yes I can. Okay. And Maston, wait for me at the final show. Đây là một bức ảnh bìa mà có thể lên được bìa của tạp chí. Tuy nhiên đây là một bức ảnh bìa an toàn. Chính vì sự an toàn đó mà trong quá trình present, Mai Ngô gặp khó khăn. Chủ đề thơ của Hồ Xuân Hương là một đề tài lớn, Law of Picel là một đề tài lớn, Bulgari là một đề tài lớn. Thế nên có rất là nhiều kiến thức cần được thể hiện ở trong cái bài thuyết trình đấy, làm Mai bị quá tải. Vòng present của Mai Ngô lần này ảnh hưởng đến kết quả của team rất nhiều. Mai Ngô, em đang bị một cái áp lực là bởi vì em gánh một cái gánh nặng trên vai, là cái phần của em có thể sẽ chiếm tỷ trọng. Và cái thứ hai, đó là cái gánh nặng của sự nhiều người biết tới. Anh biết là lần nào phần thi của em cũng sẽ phải áp lực nhiều hơn những người khác. Và tất cả những cái người mẫu đã được nhiều người biết đến ở đây, kể cả Cao Ngân, kể cả Kim Nhung, kể cả Trà My, tất cả các bạn đều chịu áp lực khi thực hiện phần thi của mình. Và bao giờ cái thử thách đối với các bạn cũng sẽ khó khăn hơn rất nhiều. Và anh hoàn toàn thông cảm với cái điều đó. Anh nghĩ là để mà em có một cái bài thuyết trình tốt á, em không nên đưa những cái thông tin đó vào trong trí nhớ. Dần dần em sẽ nhận ra được rằng con người mình càng lớn tuổi sẽ không thể phụ thuộc vào trí nhớ và không thể tin tưởng nó được nữa. Vậy thì cái kỹ thuật để mà em có thể thuyết trình được tốt là đưa hết những cái thông tin đó, thay vì vào trong trí nhớ là cái bộ nhớ tạm, thì em đưa nó vào một cái phần sâu hơn nữa, đó là vào cái ký ức của mình, biến nó thành một phần của mình, sau đó móc nó ra mà nói. Nó sẽ dễ chạm hơn và nó sẽ không làm em phải bị lúng túng. Và tất nhiên ở một cái trường hợp mà khi thời gian nó quá ngắn, mình không thể đưa hết hoàn toàn để mà nhập nó vào trong người mình, vào ký ức, mình sẽ bắt buộc phải có một kỹ thuật, đó là những cái điểm máu mình bám vào. Lê Thu Trang, em chỉ bắt đầu nói tốt kể từ khi em bám vào cái máu đó là bức hình. Câu chuyện của bông chuẩn là gì? Em móc bông chuẩn là một cái máu, sau đó em dùng ký ức của em về bông chuẩn để em nói. Em dùng Kim Nhung trên bức hình là một cái máu, sau đó em móc cái ký ức của em về Kim Nhung ra để em nói. Và sau đó em dùng anh làm một cái máu trong câu chuyện của em để em lấy những cái gì em biết về anh ra để em nói. Thì kể từ đó cái phần thuyết trình của em nó mới bắt đầu có sức sống. Tại sao 4 vị super mentor của chúng ta ngồi đây, khi mà họ nhận xét, khi mà họ nói chuyện, khi mà họ thuyết trình, họ đâu có cần phải đưa vào cái này, tất cả là trong này ra. Khi các bạn nói chuyện bằng ký ức, không bao giờ các bạn thiếu cảm xúc. Với cái bức ảnh này á, Tiến hiểu được cái dụng ý của chị Thanh Hằng. Ở tập trước thì có thể là mọi người thắc mắc tại sao Tường Vân không bị gửi vào vòng loại, năng lực của Kim Phương ở đâu. Và đó là cái lý do tại sao mà chị Hằng lại lựa chọn cái bố cục này và cái bức ảnh này. Bởi vì chị Hằng muốn cho mọi người thấy, cho nhà sản xuất thấy thế mạnh của hai bạn. Thì thật ra chị đã thành công. Hôm nay Vân rất là sáng. Em trả lời được cái câu hỏi tại sao chị Hằng lại lựa chọn giữ lại em. Kim Phương, hôm nay em làm không tệ. Mọi người có thể là nhận xét là hôm nay em chỉ có một màu, nhưng mà thật ra một bức ảnh thì chỉ cần một màu thôi, không cần phải quá nhiều màu trong một bức ảnh, bởi vì mình cũng không làm được điều đó. Và cái màu này là cái màu mà Super Mentor của em lựa chọn để đưa lên cái bức ảnh bìa, thì anh nghĩ em đã làm tốt cái điều này. Phương nhận ra rằng không chỉ trong cái hành trình The New Mentor này, mà bất kỳ lúc nào ở đâu thì mình cũng phải trau dồi thêm cho mình những cái kiến thức, những cái khả năng để ứng phó với tất cả hoàn cảnh. The next team, Jennifer's team. Okay, so this does not say anything of a cover shoot at all. Now, there's zero eye contact, so you cannot sell anything. And the only person that had the eye contact, her eyes were covered. Không chỉ có trong bức hình bìa, mà ngay cả ngoài cuộc sống, bạn muốn nói một cái thông điệp gì thì bạn phải nhìn thẳng vào vấn đề. Bạn quay mặt đi, bạn nhìn chỗ khác, thì lúc đấy chẳng còn ai mà muốn đi nghe cái câu chuyện của bạn là như thế nào. All these hands there, it was just way too messy, so that's not a cover for me. I feel so sad that the another 3 girls didn't show up on the cover. Why? I feel like this is not equality. I would have chosen one, the best looking one, and then put all the other hands in there. No, because everyone wants to be on the cover. Yeah, but if you don't look this is like a big the cover opportunity. girl, No, baby, no, on. mama, listen to me. I know what I'm talking about. I know what I'm talking. I am your goddamn mama. When was the last time you won a cover? It's about teamwork. Yeah. Inzang, you help a lot for your team. I love when you speak, really. When She wasn't on the goddamn cover. Yes, and that's why. That's the problem. cover is so bad, but she rescues the team. That is what I want to say. You got that potential to be a new mentor today from me. As a team, I think, Jennifer, your team is too much people. Sacrifice some girls and keep the ones that have potential. You're carrying too much baggage, darling. We are looking for the new mentor, not a girl group. Đây là bức ảnh và không bao giờ được lên bìa tạp chí Le Parisien. Xin lỗi vì phải nói thẳng như vậy, nhưng mà
giữa hàng loạt những cái tờ báo đặt cạnh nhau trên một sạp báo thì làm sao mà để người mua được tờ báo của mình? Thế thì câu chuyện của mình đó chính là eye contact. Chọn tôi đi, chọn tờ báo tôi đi. Không phải là lỗi của những người mẫu ở trên bìa mà có thể là lỗi từ phía Super Mentor. Giang có đồng ý điều đó không? Not at all, but this is your magazine, so I'm okay. Đây là bìa L'Officiel. Là nhìn camera chưa? Nhìn camera chưa? Nhìn camera dưới chưa? Sorry. Oh, that's not just my magazine. It's the general opinion of how the picture should be, the cover should be. A cover shoot needs to say, buy me. Look at me, take me, spend money on me. So you have to look, it's like you're looking at your buyer, it's like you're looking at your client. There has to be eye contact. So now we go on to quiz. Phong chuẩn. Hôm nay em làm rất tốt. Và kể cả khi anh ngồi đây thì Sonia cũng nói với anh rất nhiều là hôm nay em cực kỳ tốt và em rất phù hợp để ngồi lên ảnh bìa, bởi vì cái biểu cảm và cái sự hiểu biết của em nó đầy đủ. Cái quá trình của em từ những tập đầu cho tới bây giờ đã làm anh hài lòng rồi. Nhưng ngày hôm nay em làm anh tự hào. Và em đã hết nợ với anh. Tất cả những gì của em từ đây về sau, em chứng minh được cái sự lựa chọn của anh từ đầu là đúng. Anh cảm ơn em. Ơn trời là mình đã nói được và làm được. Bon, you the best. You look like a fashionable lady with charisma. I cannot stop watching at you. You look so stunning today. Đây mới là cái điều mà mình có vẻ là mình đang tự hào nhất. Dần dần trong chương trình mình đang lấy lại được cái sự tự tin đó. And the other two girls, I'm so sorry. You wasn't like a prop. Trang và Nhung đằng sau cảm giác như bị tách biệt khỏi một thế giới khác. I'm sorry to say, this reminds me of something I would see in 1980. I didn't understand the story. And the girl with all the jewelry on the side of her dress there, you stole the attention away from Bulgari. It was just too much bling. You have to have hide that, and none of you really matched each other. So this for me was the worst one today. The worst of the four. Đúng thật, nếu như mà ban giám khảo không chê thì bản thân mình cũng cảm thấy không hề hài lòng với bức hình đấy. In this cover, I feel like you guys want to sell the mooncake. It's like that. It's time to eat mooncake. It's time to eat mooncake. In 1980. Yeah, I'm so sorry, Claire, but you like mooncake? Why are you sorry? Huh? Do not hit me, mommy. Stop being so fake. Why are you so rude? Are you eating Luke today? Yeah, I swallowed her for breakfast. Oh my goodness. Anh đồng ý, đây là một bức bán mooncake và bông chủ là bà chủ. Khi mà nhìn bức hình đó thì Nhung cũng thấy là trong nó cũng hơi hướng trung thu thật. Tại sao mọi người lại có những cái ý nghĩa tiềm ẩn sâu như vậy? Nhưng anh coi hình anh không thấy gì hết. Nếu mà nói về Kim Nhung là ánh mắt định kiến của xã hội, đúng, vì mặt bạn đã có một gương mặt rất lạnh lùng. Tại sao cái tay đặt đó thì cái tay đó hoàn toàn không có ý nghĩa gì hết. Cái đó giơ tay à, tôi là định kiến à. Cái tay để giải quyết hai vấn đề là show sản phẩm, mà cái thứ hai là thể hiện được lời nói của 10 người, 100 người có thể khiến thay đổi một con người. Là thay đổi cái mặt trăng, thấy đang để mặt trăng mà. Cái mặt trăng đó ban đầu mình có giải thích rất là rõ ràng, nó là đại diện cho một cái người phụ nữ. Và những cái lời định kiến của xã hội, những lời định kiến của mọi người, nó cứ góp phần đẩy cái số phận của người phụ nữ đi. Theo Thu Trang lúc mà present đó, mặt trăng đó không phải đại diện cho phụ nữ mà là đại diện cho sự tính Á Đông. Mặt trăng đại diện cho rất là nhiều thứ, đại diện cho tính nữ nè, đại diện cho người phụ nữ, đại diện cho cái tình yêu nữa. Thật ra Alex vẫn chưa được thuyết phục đâu. Mình cảm nhận được là cái bố cục nó không thực sự phù hợp. Nếu như mà mình được tin tưởng hơn và mình có thể gọi là góp ý thêm vào thì có thể là cái cục diện nó sẽ khác. Tôi thấy là Kim Nhung có sự thay đổi. Đúng rồi, Nhung không còn một màu nữa. Alex không thấy điều đó. Giữ một gương mặt high fashion đó, giữ gương mặt lạnh lùng đó. Bao lâu rồi? Bao lâu em làm nghề rồi? Em cảm giác đó là một cái lời khen ngợi vì em đã làm một màu đó rất là tốt. Vì đó là cái màu high fashion của em từ đó tới giờ. Ý chị Khuê nói là em đã thay đổi từ đầu chương trình cho đến bây giờ chứ không phải là... Từ đầu chương trình tới bây giờ là em thay đổi chỗ nào? Từ tập 1 cho đến hôm nay là tập 7 thì em đã thay đổi nhiều đó.
để mà có thể thích nghi, để mà được ở lại chương trình. Nếu mà anh muốn biết thì anh xem tập 1 của chương trình The New Anh Mentor. xem, anh có xem, em quên rồi. Anh là luôn là người có xem mọi người như thế nào. Em đã chuyển mình rất là nhiều từ tập 1 cho đến bây giờ. Anh sẽ đánh giá dựa trên tập này thôi. Tập này, tập 1 anh chưa thấy. Bông cũng không nghĩ rằng là cái đánh giá của anh Alex Fox là sai, nhưng mà Bông thấy rằng là còn rất là nhiều những cái sự thay đổi khác. Thậm chí Bông nhìn thấy cái sự máu lửa hơn từ trong ánh mắt của Kim Nhung rất nhiều. Tuy nhiên bức hình này anh sẽ đánh giá cao hơn bức hình của team Hương Giang. Đơn giản vì at least là họ show được sản phẩm và eye contact. Điều em làm, ban giám khảo, anh Tiến hoặc là super mentor của em, hoặc là những người mẫu cùng team với em là chị Bông Chuẩn cũng như là Lê Thu Trang cũng đã thấy được cái sự thay đổi của em rất là nhiều, chứ không phải là một màu như là anh Alex đã nói. Next. The both of you did an amazing job. At first I thought, okay, the hair was a good idea and then it was too much hair, but then this picture was good. The hair was perfect, your composition was perfect, you both had eye contact, you showed the jewelry. I love the fact that you were laying down, you were intertwined with each other, your both facial expressions, everything turned out perfect. The both of you showed extreme potential to be able to be the new mentor. Both of you equally. You, the leader, spoke so eloquently and you spoke very well, you spoke very fast. Today, on that cover, you both look like 6-foot-tall supermodels. So I think both of you did a fantastic job and the two of you could be the new mentor in my eyes today. Well done for both of you. Cuối cùng thì tất cả những sự cố gắng của Châu cũng đã được đền đáp xứng đáng. I'm proud of you. You were just two, but I can feel like a teamwork. I don't understand even words about Vietnam culture, but I can feel the Vietnam culture in this picture. And that is the only picture that I feel it. Vân và Lâm Châu đã làm rất là tốt. Và Vân nghĩ là cái sự hoàn hảo nó còn chút xíu nữa thôi. And to you, the youngest one, when you speak, oh my God, keep that energy, but be careful. Maybe sometimes that you watch on the floor. But when you speak English, oh my God, this is so empowering. This is so young and fresh and a new generation. You really did a great job for me. And I can smell and feel like you gonna be maybe the next mentor. Hôm nay Lâm Châu đã cho mọi người thấy là khi mà mình cố gắng hết sức mình sẽ làm được hơn những gì mình mong đợi. Đây là một bức ảnh dễ chịu và cũng là một bức ảnh có thể lên được cover của Loficent. Biểu cảm của mọi người không thái quá, thông điệp của mọi người được thể hiện. Dù là chưa present, người xem vẫn thấy được đó chính là hai người mẫu này có một sự dính kết nào đó. Khi trong bức ảnh này được gửi ra nước ngoài hay được đăng trên tạp chí Loficent Việt Nam hoặc là được share trên mạng xã hội, người ta thấy cái tính chất Á Đông nào đó hiện lên trong đây. Tuy nhiên có một góp ý là cái cách mentor Hồ Ngọc Hà chọn crop nó đang bị lấn át nhiều quá và cái màu xanh và cái màu cam ở hai bên nó sẽ hơi distract. Mình có thể crop bức hình nó chặt hơn để thấy được sản phẩm nhiều hơn. Đối với phần thuyết trình, chúng ta nên dùng cái cách xưng hô nào, là em hay là tôi, không có cái nào sai cả. Lâm Châu em đã làm rất tốt, em lựa chọn cách xưng hô là tôi, nhưng điều đó cũng là một cái phương thức khó bởi vì em đang lựa chọn một cách trình bày nó trịnh trọng hơn. Và khi em lựa chọn một cách trình bày với cái từ tôi là cách xưng hô của em, điều này đồng nghĩa với việc tất cả các từ ngữ mà em sử dụng trong cái phần trình bày đó phải là từ ngữ trịnh trọng. Nó phải ít tiếng lóng, nó phải ít từ địa phương, nó phải ít những cái sự phát âm sai lệch và đặc biệt nó phải ít những cái cảm xúc cá nhân. Đây là một cái cách trình bày đặt cái vị thế của người nói và người nghe bình đẳng, kể cả body language đối với cách trình bày này cũng vậy, và em đang làm rất tốt điều đó. Khi em lựa chọn một cái cách trình bày trịnh trọng, tay chân của em nó hoàn toàn phù hợp với một diễn giả, và đây là cái điều làm anh bất ngờ bởi vì nó thuộc vào cái cảm giác cá nhân của em, cảm thụ của em về cái môi trường xung quanh. Em có những lúc hơi ngập ngừng nhưng em xử lý được điều đó bằng cái cách trịnh trọng này, và anh rất là đánh giá cao cái cách lựa chọn và cái cách xử lý đó của em, bởi vì không phải ai cũng biết được cái điều này. Em lựa chọn một cái cách xưng hô này mà em lại sử dụng một cái mood khác thì nó sẽ hoàn toàn không ăn nhập vào đâu cả. Châu viết cái dàn ý đó trong khoảng tầm 4 tiếng. Châu cũng đã tự luyện tập rất nhiều và Châu đã ghi ra giấy những cái ý chính, và chị Hà cũng đã giúp Châu rất nhiều trong việc chọn từ ngữ. Hương Giang, em lựa chọn cái cách xưng hô là em. Đây là một cái cách xưng hô nó tạo cái thế gần gũi, cho nên em có quyền thể hiện cảm xúc của em nhiều hơn. Em có quyền múa tay quơ chân một cách tự nhiên hơn rất nhiều. Nhưng cái điều quan trọng của em là em cũng đang nói chuyện một phần bằng cái bộ nhớ sâu ở trong hơn. Hôm nay em đã thi với tâm lý là sống còn. Em đã làm hết sức và kết quả nó đem lại là dĩ nhiên là nó
như mong đợi. Khi mà mọi người thấy chúng ta on set, rất là nhiều người sẽ không hiểu là chúng ta đang làm gì. Nhưng mà chỉ tin là ngày hôm nay với cái phần trình bày của Giang, chị không cần nói thêm bất kỳ điều gì nữa. Bởi vì thì ngày hôm nay thực sự chị rất bất ngờ và chị rất xúc động, bởi vì em thực sự đã trưởng thành rất là nhiều. Thực sự chị rất là tự hào với các em, về quá trình phát triển của các em, và đặc biệt là Hương Giang, chị thấy rất vui về điều đó. Và bây giờ Tiến xin phép thông báo về kết quả của thứ tự các ảnh bìa. Trước khi đưa ra cái kết quả này thì Tiến cũng xin được giới thiệu một thành phần ban giám khảo hôm nay không có mặt ở đây, cũng đã tham gia vào quá trình chấm điểm và lựa chọn cái bức ảnh bìa này. Đó chính là các giám đốc của Bulgari khu vực, bao gồm ông Cherry Hang là tổng giám đốc Bulgari khu vực Nam Á Thái Bình Dương, bà Celine, giám đốc marketing và truyền thông khu vực của Bulgari, và bà Nancy Nguyễn, quản lý marketing và truyền thông của Bulgari tại Việt Nam. Thì kết quả của sự lựa chọn ngày hôm nay là kết quả của 4 ban giám khảo ngồi đây và các giám đốc của nhãn hàng Bulgari. Bức ảnh chiến thắng ngày hôm nay được lựa chọn làm ảnh bìa của L'Officiel chính là bức ảnh đến từ team của Supermentor. Hồ Ngọc Hà. Nếu mà mọi người hỏi có người mẫu nào mà chụp một tấm ảnh bìa trong vòng 15 phút không, thì kính thưa là có Vân và Lâm Châu nhé. Và thứ tự chiến thắng chung cuộc cộng điểm cả bức ảnh lẫn phần thuyết trình là của team Hồ Ngọc Hà Onso. Và hôm nay thì đúng nghĩa là một cái sự chờ đợi rất lâu của Hà dành cho team của mình một cái chiến thắng thuyết phục, và bên cạnh đó là một sự bùng nổ nhỏ của Lâm Châu. Bức ảnh về nhì chính là bức ảnh của team Supermentor. Thanh Hằng. Bức ảnh về thứ ba theo sự bình chọn của số đông ban giám khảo đó là team Supermentor Lan Khuê. Tuy nhiên team về nhì chung cuộc lại là team của Supermentor Lan Khuê. Tại sao một cái bức ảnh tốt như vậy lại bị một cái bức ảnh bán bánh trung thu đá ra ngoài, đá vào vùng nguy hiểm? Thì Mai nghĩ đó hoàn toàn là lỗi do Mai. Điều này đồng nghĩa với việc team của Lan Khuê sẽ an toàn trong hoạt động này. Đây cũng là một cái quyết định đúng đắn của Lan Khuê khi mà chọn Lê Thu Trang là người thuyết trình. Trang vẫn cảm thấy hơi buồn một xíu vì chưa thể mang lại chiến thắng cho team, nhưng mà ít nhất còn có thể giữ cho team an toàn và không mất đi thành viên nào. Tôi xin trân trọng cảm ơn các giám đốc khu vực của Bulgari đã tham gia đồng hành cùng The New Mentor. Trân trọng cảm ơn Mr. Mathum, Miss Sonia là các giám khảo quốc tế đã đồng hành cùng chúng tôi trong hoạt động ngày hôm nay. Cảm ơn Alex Ford, giám đốc sáng tạo. Và hai team sẽ phải gửi người mẫu vào judgment area, chính là team của Supermentor Thanh Hằng và team của Supermentor Hương Giang. Tất cả mọi người đều cũng đã rất là cố gắng rồi, kết quả nó đã là như vậy, mình không thể thay đổi được. Cảm ơn tất cả các bạn và bây giờ chúng ta sẽ trở về phòng riêng của mình để chuẩn bị đối mặt với judgment area. Chị muốn lắng nghe rồi chia sẻ của Mai tại sao cái phong độ của em nó thực sự là làm cho chị bất ngờ đó. Em luôn rất là hoạt ngôn, em luôn năng lượng. Mà ngày hôm nay em như là một con người hoàn toàn khác. Thật sự hôm nay là một cái ngày rất là dài vì nó có rất là nhiều cảm xúc tiêu cực đến với mình. Từ cái lúc mà cô giao trọng trách New Mentor cho mình là mình đã cảm thấy quá sức với Mai rồi. Ngày hôm nay em rất là buồn khi mà phần thi của mình nó hoàn toàn không như mình mong muốn và em thật sự thấy buồn về bản thân mình. Em rất là tiếc khi mà do phần thuyết trình của em để team mình trở thành người team vô cùng phải có hai thí sinh vô cùng lại. Hôm nay thực sự em có gặp một cái sự cố gì đúng không? Khi mà chị hỏi tới cái vấn đề này em vẫn không thể nào chia sẻ được. Bản tính con người mình mạnh mẽ thôi, thế nên là mình rất là khó để mà bộc lộ những cái yếu điểm của mình. Ủa mình sống thật với nhau đi em. Tại sao em cứ cố tỏ ra mạnh mẽ làm cái gì? Trong con người ai cũng có sự yếu mềm mà. Ai cũng có những lúc mệt mỏi mà.
Em xin lỗi đã luôn đổ ra gánh vác. Và thật sự hôm nay là quá sức với em vì em đang trong một thể trạng sức khỏe không tốt. Nhưng vì em thấy chị quá đặt niềm tin vào em không muốn làm chị thất vọng. Thế nên em không dám từ chối chị. Sức khỏe của Mai Ngô không tốt, thật sự Hằng cũng bất ngờ. Nhưng mà nếu mà Hằng biết mà sức khỏe không tốt như vậy thì cái sự tính toán của Hằng sẽ khác. Đối với Hằng, sức khỏe của team mình nó mới quan trọng nhất. Vì mấy ngày nay em cố gắng ôm đồm những cái điều em muốn nói trong bài thuyết trình mà em quên ăn, em quên đi vệ sinh, em gặp những cái bất lợi về sức khỏe của chính mình. Chỉ nghĩ doanh nghiệp mọi người nhiều quá, xong cuối cùng cố quá rồi thành quá cố. Nhưng cái nỗ lực của em là em bị quá cố và khiến mình vô trạng thái mà em không thể là kiểm soát được. Em thấy mình tệ và thấy thất vọng lắm luôn, em rất là hoang mang. Đến lúc khi xong tới bây giờ em không biết mình đang làm gì nữa. Vì áp lực nhiều, sự kỳ vọng nhiều, bao giờ cũng gò mình vào một cái khuôn khổ và tạo nên cái sức nặng nhiều, và mình mệt và mình căng thẳng là cái chuyện mình dễ hiểu. Đây là một cái trạng thái mà em sẽ được thả lỏng đó. Vì em gồng gánh được nhiều thứ quá để làm gì. Có người mà, có những thứ mình làm được, có những thứ mình không thể làm được. Chúng ta đã là cùng một cái team với nhau, cùng chị em với nhau, thì em phải chia sẻ được rằng em đang gặp những sự cố gì và hiện tại em có thể đảm đương được hay không. Chị ghi nhận cái sự cố gắng của em, muốn làm cho tất cả mọi người hài lòng và vui. Nhưng có những thứ nó phải có giới hạn và mình phải chia sẻ. Nếu mà chị biết em gặp sức khỏe nó không tốt như vậy, thử thách rơi vào vòng nguy hiểm, chị sẵn sàng, vì sức khỏe của em đối với chị nó trên hết. Trong một cái đề bài Hằng được nhận và Hằng sẽ giao lại cho 3 bạn. Ai có khả năng lead được Hằng sẽ giao. Hằng sẽ không đặt nặng cái viên gạch đó, cái tảng đá đó lên bất kỳ ai. Thực ra nó chỉ còn có vài tập nữa là mình tới chung kết rồi. Thì lúc này là lúc chị phải rất suy nghĩ và chị quan sát ai có tiềm năng để mà có thể cạnh tranh được cái ngôi vị cao nhất với những team còn lại. Có thể là nó tàn nhẫn nhưng mà nó là sự thật. Quyết định của chị ngày hôm nay, người đầu tiên chị lựa chọn thì chị nghĩ là cũng không phải là một sự lựa chọn khó hiểu. Đó chính là Cao Ngân. Đây là lúc mà chị phải tỉnh táo để chị đưa ra những cái quyết định tốt nhất cho team của mình. Chấm điểm theo team mà. Bản thân Ngân thì Ngân không muốn trở thành gánh nặng của ai hết trơn. Thiệt ra thì hoàn toàn không phải lỗi của Mai mà là do cả bản thân em cũng chưa hoạt ngôn nên không để cho chị tin tưởng vào mình là đảm nhiệm cái việc đó. Tại sao mình chưa hết mình vẫn còn dồn nén cái bản thân của mình chưa bung hết cỡ ra, đi đến những chặng đất rút như thế này rồi mình còn đang sợ cái gì vậy? Thế là câu hỏi Phương đang đặt cho bản thân mình. Giờ tụi em trốn tránh để cho chị Mai đương đầu một mình nên là mới có cái tình trạng như ngày hôm nay. Em xin lỗi chị rất là nhiều để chị thất vọng. Hằng xúc động, thực sự cái tình cảm đó nó quý hơn rất nhiều so với chiến thắng. Sự cố do em thì chị hãy cho em vô vòng lại. Nhưng mà em rất là tiếc khi mà hôm nay phải liên lụy đến một người khác. Cơ hội của em mất đi thì em không tiếc, nhưng mà em làm đến các bạn bị mất đi cơ hội của mình, chứ để em hối hận suốt cuộc đời. Sao chị nói vậy được? Chị Mai bảo bọc mọi người nhiều quá. Chị Mai chỉ dạy em, chỉ dạy chị Phương, chỉ dạy mọi người và bao quát hết tất cả mọi việc của team. Nhưng chị Mai không có nghĩ tới cái tình trạng của mình. Nên em thấy tội chị Mai và em thấy có lỗi. Lỗi không phải là một mình chị mà là do em trốn tránh. Trong team mình ai cũng muốn biết là đó là phần thế mạnh của em, là kiến thức của em. Nhưng mà tại vì em không có đối diện với cô lại cho em thuyết trình nên là cô mới chọn chị. Vâng, những cái phần mà em thể hiện ra trong những dụng đi á, cái cách ăn nói của em cũng không làm cô tin tưởng, nên là em mới phải đẩy chị ra cái thế như thế này. Mà khi mà em nghe là chị phải tập luyện đến nỗi là quên ăn luôn á thì em thấy
em mới thật sự là người có lỗi. Hôm nay em nên vào vòng loại. Từ đầu em không đương đầu. Em sợ em không có nghĩ được xa. Chị đừng có cảm giác như vậy nữa. Nhưng mà nếu khi mà chị vẫn tiếp tục cái chương trình này thì em muốn chị cố gắng nhiều hơn và đừng có ôm đồm mọi chuyện với chị. Em xin lỗi cô là thời gian qua em đã quá cố gắng để bánh phát mọi người mà em quên đi bản thân mình, để em ngủ nghỉ và trau dồi những cái kiến thức mà em cần có. Em có thể dành thời gian luyện tập cho các bạn khác mà em không luyện tập cho chính mình. Đó là một cái gu của em. Mình cảm thấy thương bạn mình cảm thấy mình chưa bảo vệ được team của mình như chính cái Superman đầu của mình. Chị bảo vệ team rất là quyết liệt. Mai đang mệt cho nên cái suy nghĩ nhiều khi nó là nói ra bộc trực ra ngay trực tiếp, nhưng rõ ràng nếu mà mình làm vì người khác thì cái hành động của mình, con người của mình nó rất là đẹp. Người mà khó khăn nhất ở hoàn cảnh đó không phải là tụi em, là cô, là phải đưa ra quyết định. Trước khi đi thì em muốn hỏi chị Giang một câu là chị có thấy em có sự cố gắng không? Rõ ràng là chị Giang là người chọn Ngân vào thẳng team chị Giang luôn. Và khi chị Giang đưa Ngân ra, Ngân chỉ cần một cái sự công nhận thôi. Người khác công nhận mình. Và đặc biệt là huấn luyện viên của mình công nhận. Chị sẽ trả lời Ngân một cách rất thật. Chị thấy Ngân luôn cố gắng. Cái cách chị quan tâm Ngân, Ngân biết chị rất yêu em. Và thực sự em là một trong những người mà chị mong muốn là em có nhiều cơ hội phát triển nhất khi mà chương trình này lên sóng. Kể cả khán giả ủng hộ em bằng con đường nào cũng được. Đến mua nước của em cũng được, nhà thiết kế gọi em quay trở lại diễn cũng được. Bằng tất cả những khả năng chị có, chị sẽ giúp đỡ Ngân trên con đường sau này. Đấy là lời hứa của danh dự của chị đối với em. Em chỉ hỏi là em chỉ muốn là nghe được sự công nhận của chị, đúng không? Đúng rồi. Thì chị hôm nay chị nói là chị công nhận em, và chị tin là khán giả cũng sẽ công nhận em. Thấy là em có năng lực và không làm thất vọng các bạn, cũng như là anh Tiến đã niềm tin cho mình và tin mình làm được, và mình đã làm được. Thì trên hành trình của mình đi bao giờ cũng sẽ có những điều nó sẽ làm cho mình rơi lệ, nhưng nó sẽ là một cái bài học, và nó không còn là ảo tưởng nữa mà nó thực sự là thực tế. Có thể là mọi người chưa quen hình ảnh Mai Ngô trưởng thành, điềm tĩnh và sâu sắc, và bớt gồng nữa, nhưng mà đây cũng là cái hình ảnh mà mình muốn mọi người thấy mình ở một khía cạnh khác. Em có đau đớn gì, em có mệt mỏi gì, em chia sẻ với chị, em chia sẻ với các bạn. Đối với Super Mentor Thanh Hằng thì Mai xem cô giống như là một cái người thầy ở đỉnh cao vậy đó, là một cái hình mẫu mà Mai luôn hướng tới. Giữa cô với mình là một cái sự quan tâm đặc biệt, và mình rất là trân trọng cái tình cảm mà cô dành cho mình. Chị thấy Mai vẫn còn giấu bản thân mình kỹ quá. Em đâu có vui tươi như cái vẻ ngoài của em đâu. Mai che giấu cái cảm xúc cá nhân. Những cái mà năng lượng tiêu cực đó Mai không muốn cho ai thấy hết cả. Mai giấu trong lòng Mai và chịu đựng nó một mình. Cho đến ngày hôm nay thì nó bộc phát ra để cho mọi người cảm nhận được cái sự đó. Ai cũng rất là thương Mai ấy. Thông qua cái sự cố vừa rồi, để mà Hằng, Mai Ngô, team của mình hiểu nhau nhiều hơn, thì Hằng thấy nó cũng là may mắn vì đúng đấy. Người tiếp theo thì thực sự cả năm bọn em để mà nói thì đều rất là đồng đều. Và chị biết Thanh luôn luôn có một suy nghĩ là chắc là sẽ luôn luôn là em và Cao Ngân, đúng không? Chị sẽ không đưa Thanh vào, bởi vì thực sự Thanh cũng rất là cố gắng. Có thể thấy trong cái tập quay hình hay là trong các cái thử thách gần đây thì Thanh đều cố gắng, chứ không phải là một cái chốt thí sinh kém. Cho nên là cũng không có lý do gì để mà đưa Thanh vào. Nếu như ngày hôm nay em vào tiếp như thế, khác nào chị đang thách thức chị mà hồ. Chị cũng đã cố gắng hết sức để mà giữ bọn em tại cái hành trình lâu nhất có thể. Thì chị cũng hy vọng bọn em sẽ hiểu chị. Và đây là lúc mà chị phải tỉnh táo để chị đưa ra những cái quyết định tốt nhất cho team của mình. Chloe.
mình cũng cảm thấy hơi hụt hẫng một chút. Buồn thôi. Nếu mà so với mặt bằng chung thì đúng là 1-2 tập gần đây em có hơi bị xuống phong độ một chút thật. Chỉ không biết là vì lý do gì, nhưng mà có một chút gì đấy nó không còn được rực sáng như những cái tập đầu tiên nữa. Nếu như ngày hôm nay em quay lại thì chị tin chắc rằng em sẽ lấy lại được phong độ và sẽ tiếp tục vươn tới, đúng không nào? Giang chọn Chloe vào vòng loại ngày hôm nay bởi vì Giang tin rằng Chloe sẽ có đủ bản lĩnh để trả lời những câu hỏi khó của anh Tiến, để lấy cái cơ hội ra khỏi vòng loại từ Dược Sĩ Tiến. Khi em bước vào chương trình này không một ai quan tâm đến em, không ai biết em là ai hết. Người ta không nhớ được em, nhưng mà em đã không bỏ cuộc như thế nào, em đã là một chú ngựa ô như thế nào. Đánh vào cái tâm lý đó, và đó sẽ khiến cho Dược Sĩ Tiến cứu em quay trở lại đây. Tất nhiên là em không muốn nói điều tiêu cực, nhưng mà chắc là mình cũng phải rất là trung thực với cái suy nghĩ của mình. Bởi vì bây giờ đã là tập thứ 7 rồi, và đối thủ của tập này của mình lại là team chị Thanh Hằng. Thì em đánh giá là khả năng em quay về sẽ khá là ít. Thì nhìn về cái chặng đường đi của em cảm thấy rất là tự hào. Mình nhìn thấy được những cái quãng thời gian mà Chloe đã trải qua và bạn có cố gắng như thế nào. Thì anh nghĩ là đến tập này thì tất cả khán giả cũng sẽ nhìn nhận được. Mạnh mẽ lên, bước vào đó, chiến đấu, giành lấy cái suất được cứu trước đã. Mình tôn trọng cái quyết định của chị Giang thôi. Mình nghĩ rằng là mình vẫn là một cái gương mặt có thể hiện sự đồng đều khá tốt ở trong team. Cái cơ hội nó rất là mong manh rồi. Dù chỉ còn một chút xíu thôi, mình vẫn phải hướng đến. Rồi bây giờ chị đã có sự quyết định rồi. Còn lại là số phận và sự phản biện của hai em. Đối với Hằng thì thí sinh team Hằng ai cũng có cái sức mạnh của riêng họ, và họ bước vào vòng nguy hiểm không phải họ yếu kém. Nhưng 3 thí sinh như thế thì bắt buộc là Hằng phải chọn như thế thôi. Cái sự lựa chọn ngày hôm nay đơn giản là bởi vì team của Hương Giang trừ Cao Ngân rất là có vấn đề về sức khỏe ra thì những người còn lại họ đang phát triển rất là đồng đều, gửi ai vào nó cũng sẽ là như vậy thôi. Còn cái việc may mắn ở lại được hay không thì đấy nó còn phụ thuộc vào cái khả năng của các bạn tại vòng loại. Xin chào mọi người. Thật sự thì bây giờ là Tiến đang hơi tức giận và khá là mất bình tĩnh, cho nên là nếu một chút nữa thái độ của Tiến có hơi thất lễ thì xin mọi người bỏ qua. Nhưng mà em rất muốn hỏi chị Thanh Hằng một điều là cái lý do tại sao hôm nay chị gửi những thí sinh đó vào vòng loại. Phải chăng là một Thanh Hằng từ xưa tới giờ luôn nói rằng là mình chưa từng chơi chiêu thì hôm nay đã chơi chiêu với em? Đó là ai em? Chiến lược nào nó cũng sẽ có chiêu. Tại sao mọi người ngăn Thanh Hằng không chơi chiêu? Hay là hôm nay chị đã không còn công bằng nữa và chị đã sợ những cái lời người ta đàm tiếu trên mạng mà chị buộc phải đưa một cái thí sinh không phải là thí sinh tệ nhất? Em không biết là cái chị Thanh Hằng của em có còn. Thanh Hằng thì luôn là Thanh Hằng, còn là chị của Dược Sĩ Tiến hay không là chị không có biết. Thì Dược Sĩ Tiến định nghĩa chị như thế nào thì có Dược Sĩ Tiến rõ mà thôi. Mình có thể nói tên bạn ấy là ai không em? Em muốn biết lý do tại sao chị giữ Kim Phương ở lại đây. Anh xin lỗi Kim Phương, anh không có ý nói em tệ, nhưng hôm nay em không phải là người làm tốt nhất trong team của em. Cảm giác chị đưa hai bạn vào vòng loại cũng một phần do lỗi của mình. Mọi người có thấy Kim Phương phù hợp với chủ đề là New Mentor không? Tất nhiên sẽ còn thiếu sót, nhưng có thiếu sót thì mới ở chương trình này và chúng ta điều chỉnh để giúp các bạn tốt hơn. Bạn sẽ có những lúc bạn yếu, bạn phải chấp nhận điều đó và bạn phải thật hơn để đối diện. Đối diện ai? Đối diện với Dược Sĩ Tiến, đối diện với Hà. Hằng đặt sự kỳ vọng của Mai Ngô rất là nhiều trong thử thách này, nhất là phần thuyết trình. Nhưng mà phần thuyết trình thì gây cho xáo trộn cái vị trí xếp hạng rất là lớn. Chọn Mai Ngô vào để Mai Ngô đối diện với cái cảm xúc cần có ở một cuộc thi. Và Vân vẫn còn non một chút, Hằng cần cái cảm xúc nó đầy hơn ở Vân. Khi mà kết quả đã nhận được rồi thì xem có Hằng phải đối diện không. Vậy chị nghĩ như thế nào
nếu hôm nay người ra về sẽ là Mai Ngô? Chị nghĩ em sẽ không làm như vậy. Chị thách thức em. Chị không phải thách thức em mà chị hiểu em. Bây giờ em trốn tránh nữa thì em không có xứng đáng ở lại. Em biết là vào vòng loại có khả năng em sẽ bị loại, nhưng mà cái em sợ hiện tại á, là cái áp lực mà em phải đứng lên, chứ không phải là cái cảm giác mà phải đi về. Ở cái chương trình trước, Mai là cái người mà rất là thường xuyên có mặt trong vòng loại, nên mình đã hiểu được khi mà bước vào vòng loại mình chỉ có một cái cơ hội, một là chiến đấu hết mình, hai là đi về. Em đã từng cứu Kim Phương một lần, và em cũng đã từng nói em sẽ không bao giờ dành cơ hội đó lần thứ hai, cho nên đừng ai dại dột về thách thức em nữa. Đầu tiên là tâm thế của em phải bình tĩnh đi một chút. Và cái thứ hai thì đối với Thanh Hằng thì Thanh Hằng không sợ bất kỳ một cái điều đàm tiếu nào cả. Và cái thứ ba, vì sao mà chị đưa thí sinh mạnh của chị vào thì chị không phải là chơi chiêu. Hằng chỉ đang xử lý ở một cái góc độ cần thiết đối với những thành viên của team mình mà thôi. Nhưng mà cái vấn đề là mình có 7 tập thì Mai gần như là đã phải làm new mentor 3-4 tập rồi. Em cảm giác như không phải là chị Hằng che chở Mai, cái đấy là câu chuyện riêng em không biết. Em cảm giác như là Mai Ngô đang phải gồng gánh lên để che chở nguyên một team luôn. Thanh Hằng luôn che chở luôn cho cả team, và tất cả các thành viên trong team của Thanh Hằng đang đóng góp để tạo nên sức mạnh đó. Có nghĩa là cái sự tương quan qua lại lẫn nhau. Cũng có rất nhiều tập mà các bạn còn đúng, làm cái tốt. cảm giác đó là Mai đang cảm giác thôi. Mai ban đầu có thể nghĩ là Mai rất mạnh, nhưng mà các thành viên còn lại đang mạnh lên và Mai đang dậm chân tại chỗ. Ai hiểu được con mình? Mai Ngô có tham vọng trở thành người chiến thắng trong cuộc thi này, và cái tham vọng đó quá mạnh mẽ khiến Mai Ngô đôi khi không tự lượng sức mình, bởi vì sức người là khó hạn. Cái quyền cứu của Tiến sẽ không bao giờ lặp lại lần thứ hai trên cùng một người mẫu. Đây là cái điều anh sẽ khẳng định chắc chắn. Tôi cho rằng chị Thanh Hằng cũng có một sự chơi chiêu ở đây. Có mỗi lần mà một huấn luyện viên ở đó chơi chiêu rồi host lại trở nên giận dỗi bởi vì những cái chiêu trò của các huấn luyện viên, thì tôi thấy nó cũng không cần thiết. Bởi vì cái chuyện nhận chiêu hay không đó là do anh Tiến quyết định mà. Và bây giờ là câu trả lời của Tiến. Trong ngày hôm nay Tiến đã cứu ai? Nói nghe nè, thắng thua nằm trong tay chủ động của nhà sản xuất. Hằng còn bao nhiêu chiến binh, Hằng phải có cách xử lý của riêng mình chứ. Mọi người mong muốn ở mọi người thế chủ động thì Hằng cũng phải lấy thế chủ động của mình. Với sự xuất hiện của 4 bạn hôm nay thì ở team của chị Thanh Hằng, Tường Vân, hôm nay em là cái người mẫu được khen nhiều nhất trong team của em, bởi vì cái thể hiện xuất sắc của em, và đặc biệt là em cắt phăng cả luôn mái tóc của mình. Em tin là những cái phần thể hiện của em qua cái tập hôm nay và những cái thử thách vừa rồi, một phần nào cũng có thể khẳng định với mọi người là em làm được, để cho chị Hà, cho anh Tiến và cả super mentor của em cảm thấy là em xứng đáng được ở lại. Anh sẽ không có dài dòng, bởi vì anh hiểu cái vị trí của mình ở đây là vì mục đích gì, và tại sao tới thời điểm này thì cái quyền của anh không phải là quyền loại nữa mà phải là quyền cứu thí sinh. Bởi vì anh sẽ phải đảm bảo được rằng là trong cái cuộc chiến của tất cả các super mentor, cho dù ai máu chơi game cỡ nào thì anh cũng phải là người giữ lại những thí sinh tốt nhất cho đêm chung kết của mình. Anh xin phép một lần được không bình đẳng với các bạn. Anh không thể nào đối xử với tất cả các bạn y chang nhau, trong khi các bạn đã có cả một cái quá trình nó khác nhau. Và chính vì điều đó hôm nay anh sẽ không đặt câu hỏi nữa. Em khá là bất ngờ khi mà anh Tiến không có đặt ra một cái câu hỏi nào hết. Bởi vì anh hiểu được cho dù các bạn có trả lời tốt cỡ nào, nhưng nếu cái cốt lõi người mẫu các bạn không có thì các bạn chỉ là một nhà hùng biện chứ không phải là một người mẫu. Và ngày hôm nay anh có mặt ở đây không phải để cứu một hùng biện gia, mà là anh cứu một người mẫu toàn năng mà chương trình đang hướng tới. Mong muốn của mình đó chính là sử dụng hết cái khả năng của mình để có thể thuyết phục anh Tiến thấy rằng là mình là một thí sinh tiềm năng. Tuy nhiên thì mọi chuyện không diễn ra như mình tưởng tượng. Cái quá trình của tụi em, cái tư duy, cái sự sâu sắc của tụi em là đã thể hiện qua các tập rồi, nên em đứng im. Anh xin lỗi 3 bạn còn lại. Anh muốn cứu Mai Ngô ngay lúc này. Anh Tiến bảo vệ Mai như vậy, Mai cảm thấy rất là đặc biệt. Ở chương trình The New Mentor mình được công nhận và mình được mọi người chú trọng đến. Mọi phần còn lại xin nhờ chị Hà.
Ngân thấy Mai Ngô là hầu như thử thách này là toàn năng rồi cũng kiểu làm tốt hơn Ngân, nên đó cũng là lý do mà anh Tiến giữ Mai Ngô lại. Đã mong chờ mình sẽ có nhiều cơ hội hơn để có thể thuyết phục. Tuy nhiên thì anh Tiến không muốn đặt quá nhiều câu hỏi nữa, đưa ra kết quả gần như là ngay lập tức. Nếu như mình đã quán triệt giống như lời anh Tiến nói thì từ tập 2 cho đến tập 10 anh đều phải hỏi. Còn đã không hỏi thì đừng có hỏi từ tập 2 đến giờ. Không phải là lúc người thích thì hỏi, lúc người thích thì không hỏi. Như vậy thì công bằng nào cho những người mẫu họ bước vào trong vòng loại. Mọi người đang đánh giá cao Mai Ngô là chiến binh mạnh của chương trình. Người mạnh thì các bạn phải giữ, vì đây là mục tiêu của chương trình mà. Thì Thanh Hằng thừa hiểu là khi đưa Mai Ngô vào thì tỷ lệ bị loại rất là khó. Em Mai tự Ngô hiểu là sao một tấm, em đang nói sao đây chị? Mai Ngô giống như là một tấm bùa mệnh. Khi đưa vào như thế, anh đang thách thức nhà sản xuất là anh không dám loại. Bất kỳ ai mà chơi chiêu với Dược Sĩ Tiến đều không dám loại. Vậy thì quá dễ rồi. Như vậy thì lần sau mình chỉ việc gửi những thí sinh mạnh nhất vô là đảm bảo team mình an toàn. Kể cả hôm nay Kim Phương có cố gắng, Tường Vân có cố gắng, cũng không thể bằng Mai Ngô được. Nếu mà một người mà liên tục làm new mentor, phải liên tục thì sẽ đến một ngày bạn đi mất sức như hôm nay thôi. Đấy là tai nạn, không bạn thì không xứng đáng để đi vào đấy. Kim Phương và Tường Vân lúc nào cũng bấp bênh. Vậy thì rõ ràng ngày hôm nay chị Hằng không muốn đứng trước nguy cơ mất thêm thí sinh nên là mới đưa Mai Ngô vào. Chứ hoàn toàn không phải là bởi vì ngày hôm nay Mai Ngô tệ như vậy. Mọi thứ phải công tâm như theo ý của Hương Giang à? Hương Giang giữ điều đó mà dùng. Nếu em đã nói bạn ấy không xứng đáng đi vào đấy thì bạn ấy lại càng không xứng đáng rời khỏi cuộc thi này, và đó là quyết định của anh. Cho dù em có tin hay không thì đó cũng là quyết định cuối cùng. Chị lui chị cho hai người nói. Anh vẫn luôn luôn sợ khán giả đánh giá anh, vậy thôi. Nếu anh sợ khán giả đánh giá, anh đã không sử dụng câu hỏi để cứu các người mẫu của mình. Và ngày hôm nay anh cũng đã phá luật để cứu Mai Ngô, nghĩa là anh hoàn toàn không sợ khán giả đánh giá về quyết định của mình. Anh chỉ đang cố gắng giữ đúng cái mục tiêu mà chương trình hướng tới. Việc em tin hay không là quyền của em, nhưng đây là quyền của anh đã được mọi người thống nhất từ đầu, và anh đang sử dụng đúng cái quyền đó. Anh nên để dành câu hỏi cho đêm chung kết của Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam hoặc là Miss Universe. Cảm ơn lời nghĩ đất của em. Này không nhận nha. Chị sẽ nói rất ngắn về từng bạn. Đầu tiên là Mai Ngô. Em đã được cứu rồi, em đã an toàn rồi. Và chị tin chắc hôm nay sẽ là một bài học lớn của em. Gặp cái sai nó không phải vấn đề. Vấn đề là ta sửa sai nó như thế nào. Xin phép được trả lời lại từ đó. Em vẫn còn thời gian, em vẫn còn cơ hội để nói. Và em nói lại. Nếu em cảm thấy em vẫn chưa nhớ cái lời thơ đấy thì em khỏi nói. Em chỉ nói vào cái mục đích chính. Và đến cuối cùng em cảm ơn. Cảm ơn tất cả mọi người đã lắng nghe. Và cảm ơn mọi người đã cho em cơ hội để sửa sai. Không ai trách em điều đấy cả. Và ngoài cuộc đời cũng thế. Còn với Tường Vân, trong suốt một quá trình thi, chị chưa bao giờ đánh giá cao em. Nhưng càng ngày em càng cho chị thấy em là một cô gái rất là nỗ lực. Em vẫn rất luôn hết lòng với tất cả những thí sinh của những đội khác. Như là thử thách của tập lần này, em luôn xuất hiện trong bất kỳ một shot hình của bất kỳ một thí sinh nào. Khi thì tung váy, khi thì tung tóc, khi thì làm cái kiểu. Và chị đánh giá cao cả thái độ đấy của em. Ở Cao Ngân, chị nghĩ rằng cuộc chơi này có khi nào nó hơi dài với em không? Cứ lúc nào em có cơ hội thì em lại đánh mất cái cơ hội đấy. Giống như hôm nay em biết không? Em cũng phải có cái tiếng nói với Super Mentor rằng em muốn ít nhất em là một trong 3 bạn còn lại phải nhìn vào ống kính. Em phải thể hiện được cái tầm nhìn đấy của mình để nói lên được cái chính kiến của mình. Chloe thì chị thấy em luôn tràn đầy năng lượng. Chị không biết khi em có những cơ hội khác liệu em có thực sự tỏa sáng hơn hay không mà thôi. Chị có thể cho em chia sẻ không ạ? Thời gian làm nghề của em cũng được 7 năm rồi, nhưng mà em có xuất phát điểm có thể nói là không bằng các bạn. Tuy nhiên ở vòng pick team em đã thể hiện được cái nội lực của mình đúng lúc và kịp thời để cho anh chị nhìn thấy. Hình tượng mà em mong muốn ở chương trình này đó chính là một chú ngựa ô. Xét về phương diện là một new mentor thì em lại chưa có cơ hội để thể hiện nhiều, và em cảm thấy rất tiếc về điều đấy nếu như em phải dừng lại ngày hôm nay. Thế nên em cũng rất là mong muốn rằng là ngày hôm nay em có thể bước ra khỏi vòng loại và trở nên mạnh mẽ hơn, bởi vì đấy cũng chính là một cái cơ hội cho em. Thực sự lúc đấy mình không suy nghĩ gì nhiều, mình chỉ tập trung vào thể hiện cái tiềm lực của bản thân cũng như là sử dụng hết cái khả năng của mình để có thể thuyết phục chị Hà. Chắc có lẽ giờ phút này sự khao khát và mong muốn của ai cũng sẽ như nhau cả.
chúng ta đã đủ thời gian và cảm nhận về từng người mẫu một trong chương trình này rồi. Chị muốn những ai có tiềm năng và cơ hội hơn những bạn còn lại được may mắn đi tiếp để tỏa sáng. Và hôm nay 2 người chị loại, đó chính là tiếp tục chiến. Mà lần như cái sự có mặt của tôi cũng là một cuộc chiến hết trơn. Xin lỗi bà nhé. Thí sinh đội của bà. Ok bà, cảm ơn bà nha. Mời em. Chúc mừng em. Mọi người làm được rồi. Mọi người ở đây với Phương. Em nhìn thấy ánh mắt của chị xúc động. Em cũng muốn khóc theo nhưng mà không. Giờ này là vui rồi. Và hôm nay 2 người chị loại, đó chính là Cao Ngân và Chloe. Bạn nào mạnh thì ở lại thôi. Không phải mình yếu mà là mình không bằng các bạn nên là mình đi về. Xin chúc mừng Tường Vân. Cảm ơn chị. Buổi loại diễn ra chóng vánh khiến mình cũng cảm thấy hơi hụt hẫng một chút. Em chỉ muốn nói lời cảm ơn thôi. Và muốn khen chị là chị hát rất là hay. Em thích bài Cả một trại thương nhớ của chị. Nếu đã xem nhau như cả cuộc đời, yêu bình yên hơi yêu mãi không rời. Nói chung không phải mình định hay gì đâu, nhưng mà bài đó hay thiệt. Nên mà khi nãy chị Hà vừa hát cái là Ngân hát theo luôn. Hy vọng là em sẽ luôn luôn giữ một cái tinh thần hồn nhiên như thế này nhá. Nếu đã xem nhau như cả cuộc đời. Tôi tên là Cao Ngân, hiện tại tôi đang là người mẫu và tôi đã hoạt động trong lĩnh vực này 9 năm rồi. Cái rào cản lớn nhất khi Ngân đến với chương trình The New Mentor nó là sức khỏe. Rồi lỡ như là thi cái này có mấy thử thách trèo cao, leo cao, chạy cao, nhảy cao rồi em có làm được không? Em chơi tới bến luôn. Anh ơi, nhưng biểu cảm của em 2 fashion. 2, 3. 1, 2, 3. Người mẫu Cao Ngân. Chắc chưa? Chắc hay không thì cũng bước lên. Đúng rồi, đi mạnh lên không sao hết, không bao giờ ngã. Mình biết là sức khỏe mình không được tốt nhưng vẫn muốn tham gia là bởi vì Ngân muốn học hỏi thêm. Nói chung là học được cái gì thì học. Có khi những cái thứ mình học trong chương trình ở ngoài đời có tiền cũng không học được. Khoan để chứ thở ra. Buồn đó, tiếc đó. Nhưng mà có khi là ở đây thì nó sẽ không khóc không gì đâu. Nhưng mà đêm về nó mới thấm. Hy vọng em sẽ may mắn hơn trong cuộc sống của mình nhé. Thế nào Ngân cũng kiểu là tại sao mình không thế này, tại sao mình không thế kia. Và nước mắt nó tự rơi à. Cô Y Phương Nguyễn. Open your eyes, what can you see around? Chị nghĩ em sẽ là Dark Horse của mùa năm nay. Dạ, cảm ơn chị. Chúc mừng em. Dạ, em cảm ơn chị. Ai đến chương trình này cũng sẽ đều mong muốn một cái sự công nhận. Just sit and wait till you see me fly. You know they'll never catch me for it. See me fly. Sao không? Thực sự là em cũng cảm thấy là mình đã cố gắng 100% rồi. Thế nên là sang thời trạng mà cần nhiều cái thử thách về commercial hơn. Vâng ơi, cho chị xin một dáng, cái chân em dựng lên, cái chân đó dựng lên trời. Em biết là gương mặt của em có thể không phải là một gương mặt commercial.
Và điều đấy thực sự là cũng khiến em cảm thấy hơi đau lòng. Thư giãn, cười nhẹ một chút xíu cũng được. Chắc Mai cũng đã chứng kiến tất cả những gì vừa diễn ra. Và anh không hy vọng là những gì anh làm ngày hôm nay là uổng phí. Và anh cũng đã nói anh sẽ không lặp lại đặc ân này với em một lần nữa. Thật ra lần trước ấy, em chỉ là loại một thí sinh của chị Hồ Hà thôi, chứ không phải là loại hết. Và chị đã nóng giận như vậy. Ngày hôm nay chỉ loại 2 thí sinh của em. Không lẽ Chloe không tốt hơn Thanh Tuyền hay sao? Em chỉ muốn chị Hà biết rằng dù là như thế, em vẫn sẽ rất là bình tĩnh đón nhận và không nóng giận, nổi nóng giống như cách chị vẫn làm. Với em phải cảm ơn chứ nổi nóng gì giờ này nữa em. Thôi 6 đi. người lên cái thang biểu ngáo ngơ nữa thì rồi có 6 người mà đi vào chung kết cho chết à? Let's go. Nổi giận giờ này là vô dinh thúi nha. Sao thấy thơm mà ta. Ý tưởng chụp ảnh bìa độc đáo cùng sự tỏa sáng của người mẫu Lâm Châu trong phần thuyết trình đã mang về chiến thắng tiếp theo cho team của Super Mentor Hồ Ngọc Hà. Một vòng loại trừ đủ các cung bậc cảm xúc cũng như bất ngờ. Kết thúc giai đoạn 2 của The New Mentor, Super Mentor Hương Giang đã phải nói lời chia tay một lúc với hai người mẫu là Chloe Phương Nguyễn và Cao Ngân. Ngoài những người mẫu được đi thẳng vào chung kết, sẽ có một người mẫu được quay trở lại chương trình thông qua sự bình chọn của các khán giả. Truy cập vào website www.thenewmentor.voting.vn, tìm kiếm hình ảnh người mẫu mà bạn yêu thích, sau đó bấm bình chọn. Số điểm bình chọn cho các người mẫu sẽ được tính dựa vào lượt bình chọn trên website. Mỗi lượt bình chọn thông qua website trị giá 5.000 đồng và không giới hạn số lượt bình chọn và số người mẫu bình chọn. Thời gian bình chọn đến ngày 7 tháng 10 năm 2023. Vì các người mẫu có thể chia tay chương trình bất kỳ lúc nào, hãy nhanh tay bình chọn cho người mẫu mà mình yêu thích để giữ họ ở lại với đêm chung kết. Cảm ơn nhà tài trợ Tresemme tóc vào nếp vượt chuẩn salon đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn nhà tài trợ công nghệ và phong cách Samsung Galaxy Z Flip 5 nhập khẩu linh hoạt đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn thương hiệu Thiên Ý Đường từ tập đoàn Thiên Ý đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn Bulgari, thương hiệu trang sức cao cấp đến từ Rome, đại diện cho sự sang trọng, lộng lẫy và là biểu tượng của nghệ thuật sống theo phong cách Ý đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn thương hiệu trang phục San Vito Rossi đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn thương hiệu trang phục Jacqueline đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn các thương hiệu trang phục Suốt, ETS, La Tươi Atelier, Sếp Đồ Lê Nguyễn đã đồng hành cùng chương trình trong hoạt động ở Comprehensive Area. Cảm ơn các thương hiệu trang phục Green by Trung Thanh Phong, Da Studio, Lisboa, trang sức Bulgari, giày Trini Shoes, Nails, Nail Stick by Phan Mỹ Nguyên đã đồng hành cùng chương trình trong hoạt động ở Roving Area. Không khí khá căng thẳng ở cuối giai đoạn 2 như một tín hiệu cho giai đoạn 3 cực kỳ khốc liệt và cam go. Những thay đổi nào sẽ xuất hiện trong chặng đua cuối cùng của The New Mentor? Đón xem The New Mentor, người mẫu toàn năng 2023 phát sóng vào thứ 6 hàng tuần lúc 20 giờ trên kênh YouTube Hương Giang Entertainment và 20 giờ 30 phút trên kênh On Sport Cộng thuộc VTV Cup.